Đêm tân hôn, người vợ bị một đám lưu manh vây lấy, người chồng thì lại quỳ rạp dưới đất, vô cùng hoảng sợ. Lý Bảo Bảo, anh đứng dậy đi. Anh liều mạng với chúng nó đi. Nếu anh có ra đi, Trần Tiểu Văn em kiếp sau vẫn sẽ gả cho anh. Bảo Bảo đang quỳ dưới đất như vừa nhận được chỉ lệnh, sát khí toàn thân tuôn trào. Em gái đừng hét nữa. Thằng đàn ông của em là một phế vật. Để anh đây thương em cho tốt nào. Người vừa nói là lừa tử. Đối với người đàn ông trước mắt này, hắn ta hiểu rõ hơn ai hết. Nổi tiếng nhu nhược khắp 10 dặm 8 xã, nhưng lại cưới được người con gái mà vạn người đàn ông đều khao khát, Trần Tiểu Văn. Thế nên vào đêm đại hỷ của họ, một đám lưu manh đã đến cửa khiêu khích Lý Bảo Bảo. Giây tiếp theo, một món đồ chơi chém thẳng vào mặt đối phương. Lừa tử ôm mặt nằm dưới đất gào thét, trông có vẻ vô cùng đau đớn. Mẹ nói chứ, mày dám thật à? Trần Tiểu Văn nắm lấy cơ hội, tung một cú đá vào tên đàn ông bên cạnh. Theo tiếng kêu, gã đàn ông ngã nhào xuống đất. Trần Tiểu Văn không quên bồi thêm mấy đạp, cho đến khi đối phương không đứng dậy nổi. Nhất thời đám lưu manh trong phòng đều ngây người. Lưu manh dám đánh lộn, nhưng thực sự chẳng mấy đứa dám xử lý người thật. Thấy Lý Bảo Bảo vung đồ chơi nhìn về phía mình, đám lưu manh vội vàng khiêng Tôn Cương đang bị thương, cùng lừa tử tháo chạy ra ngoài. Hơn 10 giờ đêm, đa số người trong làng đã đi ngủ. Chỉ có một phòng chiếu video là còn mở cửa. Mẹ kiếp, sao nó vẫn còn đuổi theo vậy? Cái đứa đang bị khiêng ôm chỗ đó là Tôn Cương hả? Đừng chạy, hôm nay lũ mày đến nhà tao, tao tóm được đứa nào là xử lý đứa đó. Vãi thật, sao tao trông giống thằng phế vật nhà lão Lý thế nhỉ? Là Lý Bảo Bảo sao? Đừng có đua, nó là một thằng nhu nhược. Nó mà dám cầm hàng nóng đuổi theo bọn Tôn Cương á. Nửa tiếng sau, Lý Bảo Bảo đã hạ được vài tên, nhưng vẫn chưa bắt được đại ca Tôn Cương của chúng. Quyết định tạm nghỉ ngơi, Lý Bảo Bảo chuẩn bị về nhà. Đang đi ngang qua tiệm đầu băng, thấy mấy tên lưu manh ở cửa đang nhìn mình, liền lập tức tiến tới. Hắn muốn ngay lập tức xác thực một chuyện ngay bây giờ. Hắn túm chặt lấy cổ đối phương. Hôm nay là ngày mấy tháng mấy? Bảo Bảo, anh đừng làm loạn. Tôi có đụng chạm gì anh đâu, tôi là Lượng Tử mà. Tên lưu manh tên Lượng Tử nhìn món đồ chơi trong tay Bảo Bảo vẫn đang nhỏ xi dâu, giọng nói run rẩy không ngừng. Tao hỏi mày năm nào ngày mấy tháng mấy? Năm 85, ngày 16 tháng 6. Mình quả nhiên đã trọng sinh rồi. Đến ông trời cũng đang giúp mình. Cảm ơn nhé. Lý Bảo đột nhiên mặt mày hớn hở buông đối phương ra rồi rời đi, để lại Lượng Tử đứng sau ngơ ngác. Đù, dạ chết ta rồi. Thằng này bị cái gì thế không biết. Tại nhà Lý Bảo Bảo, Trần Tiểu Văn ngồi bệt dưới đất run bần bật. Cô ấy dù sao cũng là phụ nữ, cũng sợ Lý Bảo Bảo thật sự tiện ai đó đi mất. Bảo Bảo. Lý Bảo Bảo nhìn Trần Tiểu Văn đang khóc nức nở, vội vàng tiến tới an ủi. Anh không tiện ai đi đấy chứ? Muốn tiện lắm mà không đuổi kịp. Anh liều mạng thật đấy. Tôi bảo anh tiện họ đi mà anh làm thật à? Còn một mình đuổi theo ra ngoài, anh không sợ đám lưu manh đó quay lại tiện anh đi à? Tiện thì tiện, sau này ai dám ăn hiếp vợ tôi tiện kẻ đó đi luôn. Trần Tiểu Văn trước biểu hiện dũng mãnh bất ngờ của chồng, cảm thấy rất khó hiểu, nhưng thấy chồng mình đáng tin như vậy, cô ấy vẫn cảm thấy rất mãn nguyện. Được rồi, vậy tụi mình mau đi ngủ thôi. Em ngủ trước đi, vợ à. Nhỡ đâu đám danh con đó quay lại báo thù. Anh canh cho em trước. Tôi bảo anh lên giường mà. À cái nỗi gì, lên giường động phòng thôi. Một đêm trôi qua, sáng ngày hôm sau, nghe nói con trai tối qua đã tác động vài người. Lão Lý vội vàng cầm 200 tệ chạy qua. Bên trong có những tờ 1 hào, cũng có cả những tờ 1 xu. Bố, không cần đâu, tiền này để kết hôn mà. 600 tệ xính lễ con còn chưa đưa, họ muốn tiền bồi thường thì con đền là được. Cầm lấy đi. Lão Lý đưa tiền xong liền rời đi, cũng không nói gì thêm. Đối với việc con trai mình hèn nhát suốt 20 năm đột nhiên trở nên dũng mãnh, ông ấy cảm thấy rất hài lòng. Chỉ là đã tác động người ta, lại còn là lũ lưu manh có tiếng trong vùng, trong lòng ông vẫn có chút bất an. Lý Bảo Bảo nhìn số tiền cha già đưa tới mà bật khóc. Chỉ vì kiếp trước do sự nhu nhược của bản thân, cha vì lý do của anh mà cả đời không ngóc đầu lên được. Kiếp này anh nhất định phải thay đổi thực tại. Dưới gốc cây đầu làng, hàng xóm láng giềng đều biết chuyện tối qua Lý Bảo Bảo xử lý người khác. Mọi người bàn ra tán vào,
Nhưng chẳng ai muốn tin. Một Lý Bảo Bảo vốn hiền lành lại dám đụng tay đụng chân. Thế nhưng chỉ có một người tin. Bà ta chính là người ở kiếp trước, thường xuyên bắt nạt Bảo Bảo và bố anh mụ đàn bà lưỡi dài. Vương Mai, thỏ cuống quá còn cắn người mà. Lý Bảo Bảo tuy là kẻ nhu nhược, nhưng Tôn Cương dám bắt nạt vợ hắn thì sao hắn chịu để yên. Nghe thấy nhắc đến Lý Bảo Bảo là kẻ nhu nhược, cả đám người đều lén lút cười rộ lên. Bà bảo ai là kẻ nhu nhược? Ái cha cha, nực cười thật đấy. Giờ còn nổi khùng lên nữa cơ. Không lẽ mày cũng định dùng đồ chơi sự tao sao? Lý Bảo Bảo trực tiếp vung một bạt tai vào mặt đối phương. Vương Mai mặt đầy vẻ không tin nổi. Không tin kẻ nhu nhược Lý Bảo lại thật sự dám ra tay tác động mình. Những người xung quanh đều vô cùng kinh ngạc. Đối với sự thay đổi của Lý Bảo, mọi người nhất thời đều khó mà chấp nhận được. Dù sao đối phương cũng nổi tiếng là kẻ thật thà nhu nhược. Nghe cho kỹ đây, sau này còn dám sỉ nhục tao nữa, lần sau trên tay tao chắc chắn sẽ có đồ chơi xử lý người đấy. Người đàn bà nhìn Lý Bảo với khuôn mặt đầy phẫn nộ. Tao muốn báo thù, muốn trả đũa đối phương. Chỉ vì còn có một người đàn ông từng đi lính, có thể đứng ra làm chủ cho mình. Đại Long ơi, anh mau đến đây đi. Vợ anh sắp bị người ta xử rồi này. Chỉ thấy Lý Bảo giơ chân lên, định đạp thẳng vào mặt Vương Mai. Nhóc con, hỏa khí lớn vậy sao? Đến người phụ nữ của Lưu Đại Long ta mà cũng dám đụng. Vợ ông đáng bị dạy dỗ. Cả ông cũng thế nữa. Kiếp trước ông cũng chẳng ít lần bắt nạt tôi đâu. Lưu Đại Long nghe xong mặt nghẹt ra. Cái quái gì mà kiếp trước? Thật sỉ nhục. Lưu Đại Long giơ cái xẻng trong tay về phía Lý Bảo. Lý Bảo trực tiếp chia cổ ra và ra hiệu cho đối phương đánh vào đây. Sao nào, cho ông cơ. Hội mà ông không biết dùng à? Lý Bảo giật lấy cái xẻng, ném thẳng đi. Quỳ dưới đất, Lưu Đại Long ôm đầu run rẩy, hoàn toàn không dám đánh trả. Ngay lúc này, một gã béo vừa chạy tới vừa hò hét vẫy tay. Cao Dương, biệt danh Đại Hán. Báo ca, nhà anh cháy rồi. Người đàn ông phát hiện một đám lưu manh đang bắt nạt vợ mình, dứt khoát cầm dụng cụ đuổi theo 8 con phố để trừng trị. Cuối cùng khiến tên cầm đầu đám du đãng bị thương ở mặt, phần dưới bị trọng thương. Vốn tưởng chuyện này sẽ lắng xuống, người đàn ông bắt đầu dạy dỗ những kẻ từng bắt nạt hai cha con mình để lấy lại uy tín của gia đình trong vùng. Không ngờ đám lưu manh này đã thiêu rụi hoàn toàn căn nhà của bố anh. Tiếp tập trước, khi Lý Bảo đến nhà bố mình, bố anh với khuôn mặt đầy vết bầm tím đang ngồi dưới đất bất lực nhìn căn nhà bốc cháy. Bố có sao không? Chưa hiểu được, con đánh lại được chúng không? Nếu không đánh lại được thì thôi bỏ đi. Con nhất định phải xử lý bọn chúng. Lão Lý nhìn đứa con trai dường như đã thay đổi thành người khác, cảm thấy nhẹ lòng. Có cần ông già này giúp một tay không hả? Năm xưa bố còn máu chiến hơn mày nhiều. Đúng lúc này, một tên tiểu lưu manh lạ mặt lao tới. Hắn nghênh ngang chỉ tay vào nhóm Lý Bảo. Lý Bảo, anh Cương nói rồi, nếu mày có bản lĩnh, 8 giờ tối nay ra cầu Đông làm một trận. Còn nhát gan thì nôn ra 2.000 tệ tiền bồi thường. Chưa đợi Bảo kịp lên tiếng, tên đó đã quay đầu chạy mất. Hàng xóm láng giềng bấy lâu, sợ lúc này xảy ra án mạng, tốt bụng khuyên nhủ Bảo. Bố cháu nuôi cháu khôn lớn không dễ dàng gì, cháu phải biết nghe lời. Mau đi xin lỗi Tôn Cương đi nhé. Trong mắt họ, Lý Bảo tối qua chẳng qua là vì vợ bị ức hiếp nên mới bốc đồng nhất thời, chứ chẳng phải có bản lĩnh thật sự. Lý Bảo không đồng ý cũng chẳng phản bác, chỉ nhếch mép cười không ngớt. Càng ngày càng thú vị rồi đây. Đời này đã muốn lăn lộn trong giới giang hồ thì cứ lấy Tôn Cương ra luyện tay trước đi. Nếu ngay cả một tên tép dư cũng không dẹp nổi thì dẹp ngay cái ý định đó đi cho sớm. Con đòi làm đại ca cái nỗi gì? Đúng lúc này Trần Tiểu Văn đi tới. Cô chủ động khuyên bố chuyển đến ở cùng mình, nhưng cuối cùng vẫn bị ông từ chối. Được rồi, vậy thưa bố cần gì thì cứ bảo tụi con, đừng có khách sáo nhé. Anh Bảo, Tôn Cương vừa làm loạn lại còn phóng hỏa. Hay là mình báo cảnh sát đi anh? Hắn đã không báo thì mình cũng không báo. Tối nay anh sẽ đi gặp hắn. Không được, chuyện tối qua khác, chuyện tối nay lại khác. Tối nay chắc chắn chúng đã chuẩn bị sẵn sàng để chờ anh rồi. Anh mà đi thì không đăng xuất cũng thành phế nhân. Hay là thế này, anh trai em có quen Tôn Cương, để xem anh ấy có dàn xếp được không. Vợ à, lúc chúng mình cưới nhau, nhà ngoại có ai thèm đến đâu. Những chuyện thế này họ càng không thèm quản. Thôi đi, cô đừng có lo nữa, tôi tự biết tính toán. Trần Tiểu Văn bỏ lại một câu rồi rời đi.
Còn Lý Bảo Bảo thì bắt đầu lùa gà cậu em, dụ dỗ gã đại hán đang hừng hực khí thế đi đánh nhau với mình. Anh nhận ra đại hán trước mắt là một hạt giống tốt để lăn lộn dưới giang hồ, cần phải khai thác từ sớm. Đại hán, anh nghĩ thông suốt rồi. Sống mà cứ nhu nhược thế này thì thà đăng xuất còn hơn. Muốn ngẩng mặt lên được thì phải dám đánh dám làm. Anh nhất định phải xử lý thằng khốn Tôn Cương đó. Một mình anh có ổn không đấy? Được rồi, chú về nhà đi. Chú mà theo anh đi đánh nhau, bố chú không tiễn chú đăng xuất mới là lạ. Vừa dứt lời, Lý Bảo Bảo quay người đi thẳng. Đại hán nhìn theo bóng lưng Lý Bảo Bảo, nghiến răng một cái. Anh Bảo, em đi với anh. Đi thôi anh Bảo. Em nói trước nhé. Em chắc chắn sẽ làm cùng anh. Nhưng mà chỉ có hai đứa mình thì không ổn đâu. Hay mình tìm thêm vài người nữa đi. Bên Tôn Cương chắc chắn đông người lắm. Đại hán, chú nói đúng. Chúng nó chắc chắn đông người. Nhưng chú phải nhớ kỹ, muốn rèn sắt thì bản thân phải cứng. Chúng ta mà không cứng rắn lên thì chẳng ai thèm giúp mình đâu. Hiểu chưa? Hướng hồ. Anh chưa bao giờ định đấu hội đồng với bọn chúng. Hai đứa mình mà lao vào đánh cả đám thì khác gì đi nộp mạng đâu. Ý anh là gì? Tiên phát chế nhân, ra tay trước mới thắng. Trong một phòng bệnh tại bệnh viện nhân dân số 2 thành phố Tùng Giang, có mười mấy người đang đứng ngồi quanh một kẻ. Chính là đại lưu manh khu đường số 3, Tôn Cương. Hắn tựa người trên giường bệnh, một tay vô thức che lấy chỗ hiểm đang đau nhức. Đã gọi được bao nhiêu người rồi? Cương ca, anh cứ chờ xem kịch hay đi. Tên đàn em biệt danh Lạ Bát hào hứng nói. Người của mình có hơn 30 mạng, cộng thêm đám tìm đến giúp nữa là ít nhất 50 người. Tôn Cương lập tức tràn đầy tự tin. Mẹ kiếp thằng Lý Bảo Bảo, tối nay chỉ cần nó dám đến, lão tử nhất định phải đem nó cho chó ăn. Cương ca, sau khi bắt được Lý Bảo Bảo nhất định phải để em xử nó một trận. Em phải báo thù. Người đang nói là lừa tử. Tối qua vừa được Lý Bảo Bảo ban cho mấy phát vào mặt. Mặt bị quấn băng trông chẳng khác gì xác ướp. Cứ xử lý Lý Bảo Bảo trước đã, sau đó đi bắt vợ nó. Bỗng nhiên cửa phòng bị một lực cực mạnh đạp tung ra. Lý Bảo Bảo và đại hán vác gậy dài bước vào. Cả đám lưu manh trong phòng đều sững sờ. Không ai ngờ Lý Bảo Bảo lại chọn lúc này để xông vào theo cách này. Mấy anh em vẫn khỏe chứ hả? Hơn 10 tên lưu manh ngay lập tức tản ra, bỏ mặc mình tên lừa tử đang mải chém gió, đứng ngơ ngác tại chỗ. Lý Bảo Bảo, thằng khốn nhà mày, mày đến đây để đăng xuất à? Lý Bảo Bảo hoàn toàn chẳng thèm để ý đến nó, chỉ nhìn chăm chăm vào đại ca lưu manh Tôn Cương. Tôn Cương, mày có bản lĩnh đấy. Mày không dám đụng đến tao lại đi phóng hỏa đốt nhà dưới quê, lại còn đánh cả bố tao nữa. Chuyện này truyền ra ngoài mày không thấy nhục à? Xử nó. Tôn Cương đột nhiên ra lệnh. Nhưng mà hơn 10 tên lưu manh vừa nãy còn hung hăng, vậy mà chẳng có đứa nào dám xông lên. Vẻ mặt đứa nào trông cũng dữ dằn, cũng bày ra tư thế sẵn sàng chiến đấu. Sợ cái quái gì chứ? Đứa nào hạ gục được Lý Bảo Bảo trước thì đứa đó được vui vẻ với vợ nó trước. Tiếc là lũ nhát gan đó không có ngu. Đứa nào cũng sợ sát khí trên người Lý Bảo Bảo. Hơn nữa nếu có hại được đối phương thật thì vợ Bảo Bảo vẫn là của Cương ca thôi, nên vẫn chẳng có ai dám lên. Nhìn tên lừa tử đang la hét đại hán, đột nhiên vung tay nện thẳng vào đầu nó. Chỉ thấy tên lừa tử ngã vật xuống đất ngay lập tức. Không khí thật gượng gạo, khiến lũ đàn ông xung quanh càng sợ hãi hơn. Ai cũng biết Lý Bảo Bảo ra tay tàn nhẫn, nhưng không ngờ tên khờ nổi tiếng đường số 3 là đại hán lại cũng dám ra tay xử lý mạnh tay như vậy. Với cái thân hình hậu pháp này thì ai mà chịu nổi chứ? Chắc là lừa tử hẹo luôn rồi. Không chỉ đám lưu manh bị dọa sợ, đến cả Lý Bảo Bảo cũng phải kinh ngạc, vì màn ra tay quá bất ngờ. Đại hán, mày làm cái gì mà động thủ vậy? Đại hán nhè răng trợn mắt trông rất phấn khích. Tao chẳng bảo mày là đừng đánh vào đâu à? Mày ra tay không biết nặng nhẹ, lỡ đánh người ta đang xuất thì sao? Hề hề, em quên mất. Trên giường bệnh, Tôn Cương hoàn toàn hoảng loạn. Chúng ta đã hẹn 8 giờ tối nay chiến mà. Mày đánh Úc thì có gì là bản lĩnh chứ? Mày không tuân thủ quy tắc giang hồ gì cả. Quy tắc cái bà nội mày ấy. Lý Bảo Bảo đứng dậy nhảy lên giường bệnh. Ở trên giường tặng cho Tôn Cương một món hoa tử đầy yêu thương. Tôn Cương có quắp lại như một con tôm luộc, toàn thân run rẩy dữ dội. Đám đàn em đứng cạnh dưới sự giám sát của đại hán, không dám nhúc nhích, gương mặt tràn đầy vẻ kinh hãi. Đau không, Lý Bảo Bảo? Mày đừng hành tao nữa. Tao cũng không tìm mày gây sự nữa. Hay ta xóa bỏ nợ nần tại đây đi. Tôn Cương mồ hôi nhễ nhại cuối cùng cũng đã rén.
Nhưng vì giữ thể diện, giọng điệu vẫn có vẻ không phục lắm. Xóa bỏ nợ nần, bắt nạt vợ tao, đốt nhà tao, lại còn tác động bố tao. Mày bảo xóa là xóa được luôn à? Vậy mày nói xem phải làm thế nào? Bồi thường cho tao 1 vạn, nếu không tao tiễn mày đăng xuất luôn. Nói xong Lý Bạo Bạo giơ gậy dài trong tay lên. Người đàn ông chỉ nợ 2.000 tệ. Chủ nợ lại gọi người đến đốt sạch nhà cửa, còn tuyên bố muốn vợ anh ta gán nợ. Ngờ đâu người đàn ông là kẻ trọng sinh. Kiếp này anh ta sẽ trở thành ông trùm thế giới ngầm. Hết giá bao nhiêu? 585, hộ vạn tệ chính là đại gia rồi. Tôn Cương hắn lừa lọc trộm cắp gì cũng làm, nhưng đến nay vẫn chưa gom nổi 1 vạn tệ. 1 vạn, thiếu 1 xu cũng không xong. Phụt, ha ha. Tôi nói này báo ca, anh nghĩ tiền đến phát điên rồi à? Cái nhà nát của anh đến 200 tệ còn không đáng. Mày muốn 1 vạn? Mày đã thấy 1 vạn bao giờ chưa? Nói nhảm nhiều quá. Lý Bạo Bạo giơ cao gậy dài trong tay, vung mạnh vào chân trái của Tôn Cương. Tiếng xương gãy nghe đến tê cả da đầu. Đám lưu manh trong phòng không khỏi rùng mình sợ hãi. Cơn đau thấu xương từ chân truyền đến, khiến Tôn Cương thét lên thảm thiết như tiếng lợn bị chọc tiết. Nhưng mới hết được vài tiếng, đã vì quá đau đớn mà ngất lịm đi. Lý Bạo Bạo nhìn Tôn Cương đang nằm như con lợn chết, và tên lừa tử đang nằm bất động trên sàn. Sau đó dùng ánh mắt lạnh lẽo chậm rãi quét qua đám lưu manh còn lại. Về nhắn lại với thằng Cương của chúng mày, trong vòng 3 ngày phải mang tiền đến. Nếu không thì 2 cái chân còn lại của nó tao cũng lấy luôn. Sau đó Lý Bạo Bạo dẫn đại hán bước ra ngoài. Lúc đi ngang qua tên lưu manh có biệt danh Lão Bát, đại hán đột nhiên dừng lại. Mày tên Lão Bát đúng không? Hả, có chuyện gì? Hay hôm trước mày bắt nạt mẹ tao phải không? Mày còn cướp của bà ấy 3 đồng 2 hào. Có phải mày không? Lão Bát nghe xong liền căng thẳng. Không phải tôi. Đại hán đột nhiên vung gậy dài lên. Lão Bát ngã gục ngay tại chỗ, nhưng hắn không bị ngất, mà ôm đầu run rẩy. Còn dám bắt nạt mẹ tao nữa không? Sau khi 2 người họ rời đi, cảm giác kinh hoàng của mọi người vẫn chưa tan biến. Nhưng ai nấy đều thắc mắc, tại sao 2 kẻ hèn nhát và ngu ngốc nhất đường số 3 hôm nay lại cùng lúc trở nên cứng rắn như vậy? Một tên trùm lưu manh khét tiếng, lại bị một mình Lý Bạo Bạo đánh cho tâm phục khẩu phục. Chuyện này có thể sao? Lý Bạo Bạo về đến nhà, phát hiện vợ không có ở đó, liền đạp xe chạy thẳng sang nhà bố vợ. Lúc này, Trần Tiểu Văn ở nhà đẻ cũng chẳng được yên bình. Anh à, đó là chồng của em mà. Em không thể trơ mắt nhìn anh ấy đi đăng xuất được. Anh cho em mượn ít tiền đi. Người đang mắng nhiếc chính là Trần Phong, anh trai ruột của Trần Tiểu Văn. Anh ta vốn rất bất mãn việc em gái gả cho kẻ hèn nhát như Lý Bạo Bạo, vô cùng không hài lòng. Thế nên nó thả rằng Lý Bạo Bạo lần này đăng xuất thật luôn cho rồi. Cô có chuyện gì mà lại tìm tôi mượn tiền? Thằng Lý Bạo Bạo nhu nhược ngu ngốc đó. Anh à, đủ rồi đấy. Mọi người bắt tôi gả cho Mã Quẻ Tử, chẳng phải là vì tiền sao? Mã Quẻ Tử vừa già vừa xấu, lại còn là một tên trộm. Tôi mắc mớ gì mà phải gả cho lão ta chứ? Vậy thì cô cứ đi mà gả cho thằng phế vật Lý Bạo Bạo đó đi. Tôi tình nguyện, Bạo Bạo đối xử rất tốt với tôi. Huống hồ Bạo Bạo nhà tôi giờ không còn là phế vật nữa rồi. Anh ấy còn dám truy đuổi băng đảng Tôn Cương suốt 6 con phố. Bản lĩnh hơn ông nhiều đấy. Cô dẹp đi cho tôi nhờ. Qua đêm nay là cô thành góa phụ rồi. Đêm nay Lý Bạo Bạo chắc chắn sẽ bay màu. Nói bậy, Trần Phong tức tối giơ tay định đánh. Vừa tới nhà bố vợ, Lý Bạo Bạo lập tức lao tới, nắm chặt lấy cổ tay của Trần Phong. Đại cứu ca, không cho mượn tiền thì thôi, sao lại còn định động thủ thế này? Quá đáng rồi đấy. Mẹ kiếp, tao đánh em gái tao thì liên quan gì đến mày? Mày nên lo mà chuẩn bị hậu sự cho mình đêm nay đi. Cô ấy là vợ tôi, không ai được phép đánh cô ấy, tôi nói cho anh biết đấy. Anh dám động vào cô ấy một cái, tôi sẽ không để yên cho anh đâu. Vợ ơi, mình đi thôi. Mặc cho Trần Phong có nói gì đi nữa, Lý Bạo Bạo dắt Trần Tiểu Văn quay người bỏ đi. Trên đường về, Trần Tiểu Văn cảm thấy có được một người đàn ông như Lý Bạo Bạo thật sự vô cùng hạnh phúc. Thậm chí cô còn định đêm nay sẽ cùng anh vào sinh ra tử. Nhưng câu nói tiếp theo của Lý Bạo Bạo khiến Trần Tiểu Văn hoàn toàn đứng hình. Vợ ơi, tôi vừa xử lý xong tên Tôn Cương rồi, còn kiếm được 1 vạn tệ nữa. Trần Tiểu Văn nghe xong mà vã cả mồ hôi hột. Bạo Bạo à, em thật sự phục anh rồi đấy. Tôn Cương là một đại lưu manh đấy, sao lão ta có thể đưa tiền cho anh được? Thôi bỏ đi, chúng ta bỏ trốn thôi.
Em sẽ đi cùng anh. Chúng ta đi nơi khác làm thuê đi. Mắc mớ gì mà phải chạy? Không chạy thì đợi bị đăng xuất à? Chạy cái quái gì, tới đâu hay tới đó. Hắn nói Tôn Cương chịu thua rồi sao? Đúng vậy, tạm thời chịu nhún nhường rồi. Nhưng đời sau của hắn coi như mất rồi. Chân bị thương sao không báo cảnh sát? Là vì người giang hồ, chuyện giang hồ, giải quyết kiểu giang hồ. Chơi không lại mà đã báo cảnh sát thì đúng là đồ rác rưởi. Chỉ trong một đêm, khu vực đường số 3 Tùng Giang này đã đồn ầm lên. Bất cứ ai lăn lộn trên phố đều nghe nói cả rồi. Phế vật Lý Bảo Bảo đã đem đại lưu manh Tôn Cương ra xử lý ra bã. Lần này Lý Bảo Bảo thực sự nổi danh rồi. Ngày hôm sau Trần Phong liền đi tìm Bảo Bảo để bàn chuyện tiền bồi thường cho Tôn Cương. Trần Phong cũng là dân lăn lộn xã hội, nhưng thực tế cũng chỉ là hạng tầm thường. Nếu hắn không phải anh vợ của Lý Bảo Bảo thì đừng nói là Tôn Cương nhờ hắn giúp, bình thường còn chẳng thèm đếm xỉa đến hắn. Mày giỏi, dám động vào Tôn Cương, mày cũng có chút nể mày rồi. Nhưng mày đòi người ta 1 vạn tệ thì hơi quá rồi đấy. Vậy anh nói bao nhiêu thì hợp lý? Thằng Cương nó nói rồi, tối đa là đưa mày 5.000 tệ. Được rồi em rẻ, 5.000 không phải là ít đâu. Thực tế Tôn Cương sẵn sàng chi ra 6.000 tệ. Trần Phong không có lợi thì không làm. Hắn tự ý giữ lại 1.000 tệ cho mình. 5.000 chắc chắn không được. Nhưng để mặt anh, 8.000 tệ, không bớt một xu nào hết. Lý Bảo Bảo chọn lùi một bước. Nếu không cần thiết, anh cũng không muốn đối đầu đến cùng với lại như Tôn Cương. Tao nói này Bảo Bảo, mày có bị ngáo không đấy? Mày thực sự nghĩ Tôn Cương nó sợ mày sao? Mẹ kiếp, nó là nể mặt tao nên mới tha cho mày một con đường đấy. Hiểu chưa hả anh vợ? Tôi gọi anh một tiếng anh vợ là nể mặt anh rồi đấy. Anh đi bảo với Tôn Cương, đúng hẹn 3 ngày. Nó mà không mang 8.000 tệ tới đây, tôi đảm bảo sẽ tiện nó đi luôn. Trần Phong nghe xong có chút phát hỏa. Hắn thật sự không hiểu nổi, tên em rể phế vật này sao bỗng chốc lại biến thành sói thế này. Ngày hôm sau Tôn Cương đã sai người mang 8.000 tệ tới. Điều này đồng nghĩa với việc Tôn Cương đã hoàn toàn nhận thua. Và 8.000 tệ này đủ để trở thành vốn khởi nghiệp cho Lý Bảo Bảo. Buổi tối Lý Bảo Bảo đang cùng vợ vui vẻ trong phòng. Đang lúc cao hứng nhất, Lý Bảo Bảo đột ngột dừng lại. Bảo Bảo, sao anh lại dừng lại thế? Anh mặc quần áo vào làm gì vậy? Ngại quá nhé. Lý Bảo Bảo thân thờ. Hoàn toàn là vì anh đột nhiên nghĩ ra một cách làm giàu. Mới thế thôi à, anh bị hầm à? Chuyện này mà cũng dừng lại tùy tiện vậy sao? Làm người ta bứt rứt không chịu nổi. Vợ à, việc ở nhà máy anh không làm nữa đâu. Anh quyết định rồi. Chúng ta sẽ mở một tiệm đầu băng ở đường số 3. Anh bị hầm à? Người tử tế ai lại đi mở tiệm đầu băng chứ? Hơn nữa anh có tiền không? 8.000 tệ liệu có đủ không? Anh biết làm kinh doanh không đấy? Thứ nhất, kiếp này anh không làm người tử tế. Thứ hai là tiền đủ. Kinh doanh mấy cái này chẳng có gì khó cả. Thôi em ngủ đi. Anh ra ngoài dạo một chút. Đã 10 giờ đêm rồi. Anh đi đâu? Em đừng quản nữa. Lý Bảo Bảo ra khỏi nhà rồi tìm đến Đại Hán. Đêm nay anh muốn mở một tiệm đầu băng. Đại Hán, bảo ca đưa em đi tiệm đầu băng xem phim hay nè. Thật không anh? Đi thôi, cầm lấy cái này. Đại Hán dạo này rất vui. Dù sao thì cậu ta cũng đã ngẩng cao đầu được rồi, lại còn báo thù được cho mẹ nữa. Xem phim là một điều cực kỳ thú vị ở thời đại này. Phim Hồng Kông là được ưa chuộng nhất. Đặc biệt là phim Hồng Kông chiếu lúc nửa đêm. Bảo Bảo và Đại Hán từng bị sỉ nhục thậm tệ ở tiệm đầu băng, nên tối nay không chỉ là chiếm lại tiệm đầu băng, hắn còn muốn rửa sạch nỗi nhục năm xưa. Người đàn ông cùng kẻ ngốc nổi tiếng trong thôn đi xem phim, nhưng lại bị đám lưu manh địa phương chặn đường giở trò, để lại di chứng. Chuyện này đã để lại bóng ma tâm lý trong lòng người đàn ông. Thậm chí trong ngày cưới còn bị vợ đuổi ra khỏi nhà. Người đàn ông sau khi trọng sinh lại hẹn gã khờ đi xem phim, nhưng lần này anh ta đi để báo thù. Tiếp tập trước, ông chủ tiệm video họ Vương là một lão độc thân hơn 40 tuổi, cũng được coi là kẻ có máu mặt trong giới. Lão này có 2 tật xấu. Một là háo sắc, 2 là rất thích bắt nạt người khác. Trước cửa tiệm video, ông kìa, chẳng phải báo ca đây sao? Hai chúng tôi đến xem phim. Ca đầu 5 hào, ca sau 1 tệ. Xem ca đầu trước, gửi ông 1 tệ này. Hai tụi mày tổng cộng 2 tệ. Không phải ca đầu 5 hào sao? Người khác 5 hào, hai tụi mày thì 1 tệ. Bắt nạt người ta à? Cứ bắt nạt mày đấy thì sao? Lý Bảo Bảo,
Đừng tưởng mày xử lý được Tôn Cương mà tao phải nể. Tôn Cương chỉ là đồ bỏ đi thôi. Vương ca của mày đây từng là dân anh chị thứ thiệt đấy. Tôi nói này Vương lão bản, tôi thật sự không hiểu nổi. Tại sao ông cứ phải bắt nạt tôi nhỉ? Lý Bảo Bảo đã hỏi ra câu hỏi mà kiếp trước anh luôn thắc mắc. Tại sao à? Tại vì cái hạng xấu xí như mày mà lại cưới được người. Thâm thương trộm nhớ như Trần Tiểu Văn. Mẹ kiếp, mày dựa vào cái gì chứ? Mày có gì hơn người à? Lão tử đây cứ thích bắt nạt mày đấy. Trần Tiểu Văn là đại mỹ nữ nổi tiếng trong trấn, nhưng cuối cùng cô ấy lại chọn gà cho tôi. Mà tôi lại là kẻ nhu nhược có tiếng ở đây. Nên là, được thôi. Lý Bảo Bảo thế mà không hề nổi khùng lên, mà lại nhẫn nhịn trả 2 tệ. Rồi dẫn Đại Hán đi vào trong. Vừa mới vào tiệm video, có một kẻ bên trong đột nhiên hét toáng lên. Vãi thật Báo ca. Gã này tên là Dương Lượng, biệt danh là Lượng Tử. Mấy ngày trước lúc Lý Bảo Bảo giật xử bọn Tôn Cương về, lúc đi ngang qua cửa tiệm đầu băng này, chính là lúc hỏi Lượng Tử về ngày tháng năm. Lúc đó làm thằng Lượng Tử sợ hết hồn. Báo ca, dạo này danh tiếng của anh nổi như cồn nhỉ. Đến Tôn Cương cũng bị anh đánh cho tâm phục khẩu phục. Tôi còn nghe nói hắn phải bồi thường tiền cho anh nữa. Anh đúng là thần tượng của tôi mà. Theo sự lăn la của Lượng Tử, lại có thêm 10 mấy tên hò hét vây quanh. Trên mặt đứa nào cũng đầy vẻ giễu cợt, ngoại trừ đám người của Tôn Cương ra. Đám lưu manh nhỏ này từ trong thâm tâm vẫn không tin Lý Bảo Bảo đã đổi đời. Đừng có làm loạn nữa. Vương lão bản xua tay bước lên phía trước. Đại ca, thật ra tôi rất muốn biết đêm tân hôn đó, Tôn Cương rốt cuộc đã ngủ với vợ anh chưa? Tôi đoán là Tôn Cương ngủ rồi. Nếu không thì Báo ca của chúng ta đã chẳng phải vác đầu đi xử lý người. Báo ca, tôi nghe nói anh yếu sinh lý lắm. Là thật hay giả vậy? Cả đám đông bùng nổ một trận cười nhạo dữ dội. Trong đó có mấy kẻ miệng mồm độc địa, chính là những kẻ ở kiếp trước đã cùng Vương lão bản lột quần của Lý Bảo Bảo. Những kẻ đó. Thôi được rồi, đừng bắt nạt anh ta nữa. Lượng Tử có chút không nhìn nổi nữa. Hắn chưa từng bắt nạt Lý Bảo Bảo, ngược lại bọn họ còn có thể coi là bạn bè. Lượng Tử, mày định làm người tốt đấy à? Bọn tao cứ bắt nạt nó đấy thì sao? Đám chó con lại càng thêm hăng máu. Không những tiếp tục bắt nạt Lý Bảo Bảo, mà còn mắng chửi cả Lượng Tử. Lượng Tử nhát gan nên cũng không dám lên tiếng nữa. Lý Bảo Bảo cũng không nói lời nào, chỉ cười hi hi rồi châm một điếu thuốc. Thấy trạng thái kỳ lạ này của Lý Bảo Bảo, đám người bắt nạt hắn ngược lại đều chủ động ngậm miệng. Mày cũng ngông cuồng gớm nhỉ? Lý Bảo Bảo rít một hơi thuốc, không thèm đến xỉa đến Vương lão bản. Đứa nào lần trước lột quần tao thì bước lên phía trước, những đứa không liên quan thì lùi lại sau một chút. Sao? Mày muốn trả thù à? Tôi nói này Lý Bảo Bảo, mày đừng có tưởng mày xử được Tôn Cương là mày đã trở thành đại ca xã hội rồi nhé. 5-6 kẻ từng lột quần Lý Bảo Bảo đó tất nhiên là không chùn bước, lại còn gào thét tiến lên phía trước. Lão Vương đúng là dân từng lăn lộn, dẫn đầu đứng ở vị trí trước nhất. Nói đi, mày muốn cái quái gì? Tao muốn mua lại tiệm đầu băng của mày. Mày nói gì? Lão Vương, ông không nghe nhầm đâu. Tao muốn mua lại tiệm đầu băng của mày. 3.000 tệ, chốt luôn. Thằng danh, cái tivi màu tao mới mua đã hơn 3.000 rồi. Chưa kể đầu mày với đống băng hình. Mày xem có đủ tiền không? Tao chỉ hỏi mày, 3.000 có bán không? Tao bán cái em nhân mày ấy. Mày ăn gan hùm mật gấu rồi hay sao? Mà dám đến đây dẫn mặt với lão tử, muốn đăng xuất rồi phỏng. Lý Bảo Bảo đột nhiên tung một cước. Vương lão bản ngã ngồi xuống đất kêu la thảm thiết. Sau đó Đại Hán bất ngờ nổi điên, rút từ trong tay áo ra nửa đoạn gậy dài, đập thật mạnh vào đầu gối của Vương lão bản. Đại Hán trông như một gã điên, ánh mắt đầy hung hãn. Đại Hán hận lắm chứ. Chuyện nhỏ à, một thằng đàn ông bị lột quần giữa bản dân thiên hạ, lại còn bị lấy gậy gõ vào, đó là nỗi sỉ nhục lớn đến thế nào. Người hiền lành một khi đã phát điên còn tàn nhẫn hơn cả mấy kẻ ác ôn. Đại Hán lại ra tay lần nữa. Vương lão bản đau đến mức ngất xỉu tại chỗ. Em nhân, tụi bay nhào vô hết đây cho tao. Lý Bảo Bảo gầm lên, bất ngờ rút từ trong người ra một món đồ chơi, vung tay ném đi một cách đầy hung bạo. Mấy tên đứng gần nhất lập tức đổ gục, khiến đám lưu manh này sợ đến mức ngây người, hoảng loạn tháo chạy tán loạn. Đại Hán vác gậy dài đuổi theo bọn chúng. Hiện trường chỉ còn một người không nhúc nhích, chính là Lượng Tử. Không phải hắn không sợ, mà là đã sợ đến phát ngốc rồi. Lý Bảo Bảo quan sát xung quanh, thấy những kẻ từng bắt nạt mình đều đã chạy sạch, liền đi thẳng đến bên cạnh Vương lão bản.
Anh giơ món đồ chơi trong tay lên, nhằm thẳng cổ chân Vương lão bản mà tác động. Vương lão bản vốn đang bất tỉnh, đã tỉnh lại trong sự đau đớn. Lượng Tử đứng bên cạnh thầm kêu quá tàn nhẫn. 3.000 tệ, có bán không? Có bán không hả lão Vương? Mày sẽ không báo cảnh sát chứ? Không báo, tao coi như lần này chịu thua. Mày cũng coi như là một hảo hán. Lý Bao Bão đột nhiên quay đầu nhìn Dương Lượng, khiến Dương Lượng giật mình run rẩy. Anh định làm gì? Lượng Tử, đừng sợ. Chú chưa từng bắt nạt tôi. Chú còn từng nói giúp cho tôi nữa. Nếu chú bằng lòng, sau này chúng ta cùng nhau làm ăn, làm anh em cũng tốt. Kết nghĩa Kim Lan cũng được. Được, em đâu dám nói không chứ. Còn về phần các người, Lý Bao Bao quay người nhìn đám đông đang vây quanh. Chúng ta không oán không thù, sau này cứ hòa thuận với nhau. Tiện chiếu phim này từ nay là của tôi. Hoan nghênh anh em đến ủng hộ nhé. Không ai dám đáp lời, nhưng tất cả đều đang gật đầu. Sau đó Lý Bao Bao dẫn Lượng Tử về nhà uống rượu. Đến cửa tiệm thì gặp được người quen. Đại hán vừa về tới hỏi, sao rồi anh em? Vừa hạ được 2 thằng, chúng vừa bò dậy là chạy mất hút. Đám danh con này chạy cũng nhanh thật đấy. Anh hung dữ như thế, ai mà chẳng phải liều mạng chạy chứ. Đại hán, chú giỏi thật đấy. Đi, uống rượu thôi. 3 người cũng chẳng màng lão Vương sống chết thế nào, khoác vai nhau đi về nhà. Về đến nhà, Lý Bao Bao tưởng rằng vừa không nộp tiền cho Trần Tiểu Văn, lại còn người đầy xi dâu trở về, chắc chắn cô ấy sẽ nổi giận. Nhưng người phụ nữ này sau khi nghe chuyện anh xử lão Vương, chẳng những không giận, mà còn rất vui vẻ đi xào thức ăn, khiến Lý Bảo Bảo nghẹt mặt ra không hiểu gì. Vợ ơi, em cũng làm một ly nhé. Thôi đi, mọi người cứ uống đi, em ngồi cùng là được rồi. Sau đó 3 người Lý Bảo Bảo giơ chén rượu lên. Anh em à, tôi không thể giải thích tại sao, nhưng mọi người phải tin tôi. Tôi nhất định sẽ đứng vững tại đường số 3, nhất định sẽ đứng vững tại thành phố Tùng Giang. Tao muốn làm đại ca, tao phải phát tài. Những lời Lý Bảo Bảo nói đều là thật lòng. Hắn thực sự không cách nào giải thích tại sao mình đột nhiên thay đổi. Hổ ca, tôi có đôi mắt tinh tường. Dương Lượng thực sự là không may, vì theo cách nhìn của cậu ta, Lý Bảo Bảo hình như bị chúng ta gì đó rồi. Nhưng đang uống rượu tại nhà người ta, dù thế nào cũng không thể làm mất mặt họ được. Nào ngờ đâu, một nhân vật lớn sau này làm chấn động cả 3 tỉnh lại ra đời từ chính căn phòng này. Gã đàn ông yêu cầu đàn em mỗi ngày đều phải đến nhà máy thép trộm một chuyến, cho đến khi nhà máy thép sụp đổ mới thôi. Gặp kẻ cản đường không cho đi thì tiễn đăng xuất luôn. Cảnh báo, nguyên nhân là vì gã đó tống tiền giám đốc nhà máy thép. Giám đốc nhà máy thép trực tiếp báo cảnh sát, khiến tên lưu manh đó không vui. Tiếp nối tập trước kẻ nhu nhược, Lý Bảo Bảo đã vùng lên. Chuyện này đã gây chấn động khắp khu đường số 3. Không chỉ vậy, Lý Bảo Bảo chỉ dùng 3.000 tệ đã thâu tóm được tiệm đầu băng trị giá ít nhất 1 vạn. Lão Vương chủ tiệm trước đó đã biến mất hoàn toàn, không báo cảnh sát cũng chẳng thấy đòi trả thù. Ngày khai trương tiệm đầu băng, rất nhiều người đến chúc mừng. Mọi người đều biết Lý Bảo Bảo đã xử gọn Tôn Cương và Lão Vương. Ít nhất là ở khu đường số 3 này, chẳng còn ai dám đến gây sự nữa. Đúng lúc này, Lưu Đại Long, người từng bị hắn cầm sảnh phang cho một trận, đang đi về phía này. Ây da anh Long, ngại quá Bao Tử, tôi đến hơi muộn, chút quà mọn, đừng chê ít nhé. Anh Long có chuyện gì sao? Không có gì, có chuyện thì cứ nói đi. Hi hi, đúng là có việc thật. Lưu Đại Long không lề mề nữa, kéo Lý Bảo Bảo ra một góc. Gần đây nhà máy thép của chúng ta bị trộm rồi, mất không ít sắt thép. Bao ca của chúng tôi bị phạt không ít tiền. Lý Bảo Bảo cũng không biết phải tiếp lời thế nào. Băng trộm này đông người lắm, tầm hơn 20 mạng đấy. Chúng nó lộng hành quá rồi. Có lần tôi với một đồng nghiệp bắt gặp chúng lôi cả đồ chơi ra luôn. Mong thế mà không báo công an à? Báo rồi nhưng chẳng giải quyết được gì. Thế ông tìm tôi có ý gì? Báo Tử à, người khu đường số 3 chúng ta đa số đều dựa vào nhà máy thép mà sống. Cứ để chúng trộn tiếp như vậy, sớm muộn gì nhà máy mình cũng sập tiệm thôi. Những điều ông nói tôi đều hiểu, nhưng ông tìm tôi cũng chẳng ích gì. Tôi thì làm được cái gì chứ? Bảo Tử, thực ra là xưởng trưởng bảo tôi tìm ông, muốn nhờ ông đứng ra dàn xếp vụ này. Danh tiếng của ông giờ lẫy lừng lắm. Xem thử ông có thể đi thương lượng với băng trộm đó không? Cái gì? Đùa à? Một băng trộm dám dùng cả hàng nóng
Việc gì chúng phải nể mặt tôi? Xưởng trưởng nói rồi, chỉ cần chúng không trộn đồ của mình nữa, phía nhà máy sẵn sàng chi ra một khoản. Nhưng xưởng trưởng còn bảo, sống còn của nhà máy đều trông cậy vào ông. Hơn nữa bố ông còn đang làm việc ở xưởng. Nhỡ chẳng may ngày nào đó cụ đụng mặt bọn chúng, rồi bị tác động vật lý thì khổ lắm. Chậc, Lý Bao Bão giờ khóc giờ cười. Anh đã hiểu ra rồi. Bản thân mình đang bị ép vào thế khó. Báo Tử à, giúp một tay đi. Ha ha, được rồi. Qua ngày hôm sau, Lý Bao Bão thông qua quan hệ của Dương Lượng biết được băng nhóm đó danh tiếng không hề nhỏ. Cầm đầu là một tên có biệt danh Mã Quẻ Tử. Nói cũng thật trùng hợp, tên Mã Quẻ Tử này với Lý Bao Bão có quen biết với anh vợ Trần Phong. Trước đây, lý do nhà họ Trần phản đối Trần Tiểu Văn gả cho Lý Bao Bão chính là muốn gả Trần Tiểu Văn cho Mã Quẻ Tử. Dù tên Mã Quẻ Tử này vừa già vừa xấu lại còn là quân trộm cắp, nhưng lão ta có tiền. Có liên lạc được với lão không? Báo ca, anh định dàn xếp vụ này thật à? Dàn xếp thì không hẳn. Tôi chỉ thay mặt nhà máy tìm lão nói chuyện thôi. Cứ để bọn họ trộn tiếp như vậy, nhà máy của mình sớm muộn gì cũng sập tiệm. Đến lúc đó người ở đường số 3 chết đói hết. Được rồi, để em hỏi thử xem. Một ngày nữa trôi qua, qua các mối quan hệ của Dương Lượng, Lý Bao Bão cuối cùng cũng gọi điện được cho Mã Quẻ Tử. Thằng danh nào tìm tao đấy? Chào Mã đại ca, tôi xin tự giới thiệu. Tôi là Bảo Bão. Tôi là Lý Bao Bão, người đàn ông của Trần Tiểu Văn. He he, là tao đây. Mày tìm tao có việc gì? Mã đại ca, anh xem thế này được không? Anh cho cái hẹn thời gian địa điểm. Tôi mời anh bữa cơm. Chuyện có thành hay không tính sau, chủ yếu là tôi muốn kết bạn với anh. Ha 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 ha. Thằng danh con này mồm mép gớm nhỉ. Được, tao nể mặt mày đấy. 9 giờ tối nay, vũ trường đào viên phố Tùng Giang. Mang nhiều tiền vào đấy. Hơn 8 giờ tối, Bao Bao đã đến địa bàn của Mã Quẻ Tử. Mày là Lý Bao Bão hả? Đồ khốn, ngoài đẹp trai ra mày còn làm được tích sự gì? Tiểu Văn dựa vào cái gì mà gả cho mày chứ? Lý Bao Bao cũng chẳng biết tiếp lời thế nào, chỉ biết cười gượng gạo đầy bất lực. Bảo Bão vội vàng bước lên, rút điều hoa tử cố ý mua đưa cho Mã Quẻ Tử. Ồ, chú em cũng ra gì đấy? Nói đi, có chuyện gì? Mã đại ca, chuyện là thế này. Giám đốc nhà máy thép đường số 3 của chúng tôi nhờ tôi đến đây thương lượng với anh. Ý là mong anh giơ cao đánh khẽ, để cho nhà máy chúng tôi một con đường sống. À, được thôi. Lý Bao Bão không ngờ Mã Quẻ Tử lại sảng khoái như vậy. Tiểu Bao à, Mã ca đây không thiếu tiền đến mức phải xử lý nhà máy của các chú. Chẳng qua là tao thể ngứa mắt với lão giám đốc của chúng mày thôi. Tôi mượn lão ít tiền tiêu xài, thế mà lão dám báo cảnh sát. Dạ, xưởng trưởng bên em có nói, chỉ cần sau này anh không đến nữa, sẵn lòng gửi đại ca 3.000 tệ. Không có ý gì khác đâu ạ. Gửi chút tiền cho anh em mua thuốc hút. Bao nhiêu? 3.000 à? Lý Bao Bao à, mày tự nói xem, 3.000 tệ có nhiều không? Lão xưởng trưởng đó có keo kiệt quá không? Hi hi, cũng không tính là nhiều. Được thôi, nể mặt báo ca mày. 3.000 tệ này tao nhận. Về bảo với lão già đó, sau này sống cho cẩn thận vào. Dạ. Lý Bao Bao vội vàng lấy ra sấp tiền 3.000 tệ đã chuẩn bị sẵn. Cứ nghĩ xong việc rồi đi là được, chứ còn gây hấn gì nữa. Với Mã Quẻ Tử không oán không thù, không cần thiết phải tác động vật lý. Mà ca, nếu không còn chuyện gì thì em xin phép đi trước. Hôm nào anh ghé đường số 3, em mời anh uống rượu. Bao Bao quay người định rời đi. Khoan đã. Mã Quẻ Tử bất ngờ cười nham hiểm nhìn Lý Bao Bão. Có chuyện gì vậy Mã ca? Bao Bao à, tiền tao nhận rồi, cũng sẽ không lấy đồ nữa. Nhưng tao vẫn còn một điều kiện. Điều kiện gì? Để tao hoàn toàn tha cho cái xưởng của tụi mày. Chỉ đưa tiền là không đủ đâu. Tao còn muốn một người nữa. Người nào cơ? Không phải ai xa lạ, chính là vợ mày. Bao Bão nheo mắt lại. Rõ ràng chuyện này không thể kết thúc êm đẹp được rồi. Chỉ cần mày để vợ mày qua đây gặp tao, sau này tao không những không động vào xưởng tụi mày, mà còn bảo kê cho tụi mày nữa. Mày nói cái quái gì thế hả? Đại hán thực sự nổi khùng rồi, liền rút ngay ra một món dụng cụ sáng loáng.
Vãi chưởng, hàng kia. Mã quẻ tử, ông quá đáng rồi đấy. Tao quá đáng chỗ nào? Mã quẻ tử, tao đã xuống nước thương lượng với mày. Vậy mà mày lại dám nhắm vào vợ tao. Mày tưởng Lý Bảo Bảo tao là hạng dễ bắt nạt à? Mày có biết Tôn Cương với Lão Vương bị phế như thế nào không? Vừa dứt lời, Lý Bảo Bảo cũng rút từ trong túi ra một món đồ chơi sắc lẹm. Thằng hèn, mày vẫn còn non lắm. Mày đem tao ra so với cái loại rẻ rách như Tôn Cương à? Nghĩ vậy là mày đã thua chắc rồi. Lý Bảo Bảo hoàn toàn bừng tỉnh. Ngay khi anh định vung đồ chơi lao lên, hai món hàng nóng đã dí chặt vào sau gáy hai người. Lý Bảo Bảo lập tức đứng hình. Đám tép diều này mà cũng có loại hàng thật này sao? Đại hán nhìn họng đồ chơi đang dí vào đầu mình, biết rằng lần này có lẽ tiêu đời rồi. Quỳ xuống cho tao. Quỳ cái con khỉ ấy. Mã quẻ tử, anh em của tao không liên quan đến chuyện này. Mày thả nó đi. Có gì cứ nhắm vào tao này. Có giỏi thì mày tiễn tao đăng xuất luôn đi. Báo ca, em không hèn đâu. Anh đừng có làm càn. Được rồi, được rồi. Hai đứa bay hôm nay đừng hòng có ai lành lặn bước ra khỏi đây, trừ khi Trần Tiểu Văn đến đây hầu hạ tao. Nếu không tao sẽ bẻ gãy tay chân hai đứa mày. Vừa nói xong, Lý Bảo đã bị tên du côn bên cạnh dùng hàng nóng gõ một phát. Lý Bảo bị gõ đến choáng váng đứng không vững, nhưng vẫn cố gượng dậy. Ngay khi Lý Bảo định liều mạng một phen, một người đột nhiên xông vào phòng. Hóa ra là anh vợ của anh. Lão Mã, làm cái gì thế? Không phải em rể tôi đến đưa tiền cho ông sao? Sao lại dùng đến cả hàng nóng thế này? Mày đến đây làm gì? Lão Mã, dĩ nhiên là em gái tôi bảo tôi tới rồi. Dù gì Lý Bảo cũng là em rể tôi, nể mặt chút đi. Mặt mũi, mày thì có cái mặt mũi gì? Lão Mã, chúng ta dù gì cũng chơi với nhau mấy năm rồi. Trước mặt ông, tôi ngay cả chút thể diện này cũng không có sao? Trần Phong, mày có cái thể diện quái gì chứ? Muốn giữ mặt mũi đúng không? Gọi con em Trần Tiểu Văn của mày đến đây. Người đàn ông mang 3.000 tệ đến chỗ đại ca xã hội đen, cứ ngỡ đại ca nhận tiền rồi sẽ lo liệu việc giúp mình. Nào ngờ vừa mới định rời đi, đã bị hai tên đàn em của lão dùng đồ chơi dí sát vào đầu. Nối tiếp tập trước, vãi chưởng. Mã quẻ tử, ông ngông quá rồi đấy. Trần Phong, mau cút xéo cho lão tử. Nếu không tao xử luôn cả mày. Sau đó sẽ đi tìm em gái mày. Trần Phong vốn dĩ không cứng đến thế, nhưng nghe Mã quẻ tử liên tục nhắc đến em gái mình, anh ta lập tức bị kích động, chẳng thèm quan tâm mấy khẩu đồ chơi đó, vừa lấy cái ghế định phang Mã quẻ tử. Tiện chúng nó đi cho tao. Dưới sự uy hiếp của 3 khẩu đồ chơi, Lý Bảo, Đại Hán và Trần Phong ngay lập tức bị đánh gục. Mã quẻ tử, có giỏi thì tiễn tao đi luôn đi. Chỉ cần để tao còn thở, tao sẽ xử đẹp mày. Tao chiều ý mày. Mã quẻ tử đích thân ra tay, tung mấy cú đá trời giáng vào đầu Trần Phong. Trần Phong bị đá đến mức ngất xỉu tại chỗ. Theo lệnh của Mã quẻ tử, cả ba bị vứt lăn lóc ở góc phố. Phải nhờ cơn mưa trút xuống mới khiến họ tỉnh lại. Lý Bảo gượng người đứng dậy, cảm giác xương cốt toàn thân như sắp rời ra. Dù bị thương không nhẹ, nhưng cắn răng chịu đựng vẫn qua được. May là không chết. Tình trạng của Đại Hán và Trần Phong cũng giống Bảo. Ba gã mặt mày bầm dập, nhìn nhau một hồi, bỗng nhiên không nhịn được mà cười lớn. Vì trong mắt họ, đối phương trông thảm hại chẳng ra hình người, mà không biết bản thân mình cũng như vậy. Sau chàng cười, Lý Bảo dần bình tĩnh lại. Anh biết mình bị xử ra nông nỗi này hoàn toàn là vì không có đồ chơi. Lúc này Lý Bảo mới hiểu giang hồ hiểm ác, không dễ lăn lộn như mình tưởng. Hơn nữa đồ chơi có thể không dùng, nhưng nhất định phải có. Khi cả ba về đến phòng chiếu video thì đã là nửa đêm. Lượng Tử đang canh ở cửa, thấy bộ dạng của ba người, vội tiến tới hỏi có chuyện gì thế. Vào phòng trong rồi nói. Trong căn phòng nhỏ sau tiệm video, Lượng Tử, chú cũng có đồ chơi à? Lý Bảo không ngờ tới, người đầu tiên hỏi về đồ chơi lại là anh vợ Trần Phong. Anh luôn nghĩ anh vợ mình sống không ra gì, chính là vì nhát gan. Đồ chơi thì em không có, làm gì thì làm. Lượng Tử, anh không quan tâm chú dùng cách nào, kiếm cho anh món hàng nóng đi. Tao phải tiễn thằng Mã quẻ đi. Sao thế, bọn chúng dùng đồ chơi à? Không thì sao bọn tôi bị đánh ra nông nỗi này. Được rồi Lượng Tử, chú thật sự phải kiếm cho anh món đồ nóng. Anh tính kỹ rồi, chúng ta có thể không dùng, nhưng thứ này nhất định phải có.
Báo ca, em không có mối. Lượng Tử hiện tại vẫn đang rất mông lung. Cậu ta không hiểu đi đưa tiền thôi mà. Sao lại bị đánh đến mức này? Ngay lúc này, ngoài cửa sau truyền đến tiếng bước chân dồn dập. Tiếng bước chân. Phía sau cửa tiệm là một con hẻm rất hẹp. Vì không có mấy ai qua lại, trên đường mọc đầy cỏ dại. Nửa đen nửa hôm thế này, ai lại làng vàng ở đây chứ? Ra xem đi. Lý Bảo Bảo lập tức cảnh giác, sợ là đám người mã quẻ đến gây chuyện. Khi 4 người ra khỏi cửa, thấy một người đang nằm gục trên bãi cỏ. Rõ ràng là đàn ông, nhưng trên đầu lại để một cái bím tóc nhỏ. Điều khiến người ta kinh ngạc nhất là Tiểu Biện Tử khắp người đầy xi dâu, trên chân trái còn cắm một món dụng cụ sắc nhọn. Chuyện gì thế này? Đây là ai vậy? Anh bạn cứu mạng. Lý Bảo Bảo nhìn sang Đại Hán. Đại Hán nhếch mép nhìn Lượng Tử. Lượng Tử nhún vai rồi nhìn Trần Phong. Trần Phong lại quay lưng bỏ đi. Tao về nhà đây. Tụi mày đừng có lo chuyện bao đồng. Nhìn hắn thế này chắc là bị kẻ thù xử lý rồi. Lúc này Tiểu Biện Tử lại giơ tay cầu cứu. Lý Bảo Bảo mùi lòng. Đưa vào phòng trước đi. Lượng Tử, chú đi tìm bác sĩ đi. Xem cho anh bạn này thế nào. Tiện thể xem luôn cho tôi với Đại Hán. Chỉ trong một đêm, tin tức đã lan khắp đường số 3. Người ta đồn Lý Bảo Bảo thất thế ở nhà máy thép, chỉ vì quá thích thể hiện, đòi dạy dỗ Mã Quẻ Tử. Có người còn bảo bà đã phải dập đầu 100 cái mới giữ lại được cái mạng. Nói chung càng đồn càng quá đáng. Bản tính con người vốn dĩ là thế. Lúc Lý Bảo Bảo phất lên thì ai nấy đều tâng bốc. Giờ thấy anh bị người ta xử lý, những kẻ vốn đã ngửa mắt với anh đương nhiên là nhân cơ hội tạt gáo nước lạnh. Trần Tiểu Văn yêu cầu Lý Bảo Bảo đi làm thuê nơi khác cùng mình, nhưng bị từ chối. Bởi kiếp này anh đã quyết tâm khuấy đảo giang hồ. Chút thương tích này có đáng là bao. Buổi trưa, Lưu Đại Long đến. Lần này Lưu Đại Long không hề giễu cợt, ngược lại còn cảm thấy có lỗi với Lý Bảo Bảo. Báo tử, đây là 1.500 tệ. Xưởng trưởng đưa 1.000. Không, tôi còn thêm cho cậu 500 nữa, coi như tiền thuốc men đi. Cầm tiền về đi. Đợi tôi giải quyết xong Mã Quẻ Tử, lúc đó đưa tiền cho tôi cũng chưa muộn. Không phải. Bảo Bảo, ý xưởng trưởng là ông ta tìm người khác rồi. Dù sao thì cậu cũng đang thế này. Lý Bảo Bảo chẳng buồn nói nhiều lời vô ích. Anh thấy ông xưởng trưởng này sống không đẹp. Dù anh có thất bại, nhưng cũng là vì giúp nhà máy mà bị thương. Vậy mà làm xưởng trưởng lại không đến hỏi thăm một câu sao? Đi đi, về đi. Đại Hán lúc này tâm trạng cũng rất tệ. Thấy Lý Bảo Bảo không muốn tiếp Lưu Đại Long, liền đuổi Lưu Đại Long về. Nghe nói sau khi Lưu Đại Long về nhà máy, đã cãi nhau một trận với lão xưởng trưởng họ Ngư. Cuối cùng hai bên chửi bới lẫn nhau. Ngay chiều hôm đó, Lưu Đại Long đã bị lão Ngư đuổi việc. Chính trong chiều hôm đó, Tiểu Biện Tử đã tỉnh lại. Người này có tuổi tác xấp xỉ Lý Bảo Bảo, thể hình bình thường nhưng trông vô cùng tháo vát. Đôi mắt rất sâu thẳm, mang lại một cảm giác bí ẩn và thâm sâu khó lường. Tỉnh rồi à, anh cứu tôi sao? Coi như vậy đi, tiện tay thôi. Người anh em, danh tính là gì vậy? Lý Bảo Bảo, cứ gọi tôi là Bảo Bảo được rồi. Cảm ơn nhé. Soái ca, uống nước không? Không uống. Hút thuốc không? Không hút. Vậy anh cần gì không? Cho chai bia đi. Uống rượu à? Yên tâm, tôi sẽ trả tiền. Vãi thật. Lý Bảo Bảo bật cười vì Tiểu Biện Tử, cảm thấy người này rất thú vị. Làm gì có ai bị thương nặng vừa tỉnh đã đòi uống bia. Sau đó, Tiểu Biện Tử không cảm xúc quan sát Lý Bảo Bảo. Lý Bảo Bảo bị nhìn tới mức phát hoảng. Bị người ta tẩn à? Ha ha, lỡ tay lật thuyền chút thôi. Bị người ta bắt nạt thôi. Không có gì to tát. Ai bắt nạt anh? Lý Bảo Bảo nhận ra giọng của Tiểu Biện Tử bỗng trở nên lạnh lẽo. Đừng hỏi tôi nữa người anh em, tôi còn đang định hỏi anh đây. Anh bị sao mà thương tích nặng thế này? Tôi bị kẻ thù truy đuổi. Tôi cũng đoán là vậy. Báo ca, anh là ân nhân cứu mạng của tôi. Tôi sẽ gọi anh là Báo ca. Tôi muốn nói với anh điều này. Kẻ muốn xử tôi rất có thể sẽ tìm đến tận đây. Nếu anh thấy sợ, tôi sẽ đi ngay bây giờ. Nhưng Lý Bảo Bảo nghe xong thì sững người. Anh cũng không hỏi gì thêm. Có câu cứu người cứu cho chót. Tiễn Phật tiện đến Tây Phương. Anh cứ yên tâm dưỡng thương. Ở cái địa bàn này tôi vẫn lo được.
Báo ca, anh hãy dáng nhịn một chút. Đợi vết thương của tôi khá hơn, tôi sẽ đi xử lý chúng cho anh. Yên tâm, bất kể là kẻ nào dám bắt nạt anh, tôi sẽ xử lý hắn. Lý Bao Bao lại sững sờ. Anh vạn lần không ngờ tới tiểu biện tử đã ra nông nỗi này mà còn dám nói thế. Hơn 9 giờ tối hôm đó, Lý Bao Bao ở trong phòng cảm thấy bứt rứt. Anh bèn kéo ghế ra trước cửa định hóng gió chút. Đúng lúc này, một chiếc xe Santana mới tinh dừng lại trước cửa tiệm đầu băng. Nên biết là ở thời đại này, dù xe Santana không hẳn là siêu xe, nhưng cũng tuyệt đối là xe sang rồi. Tính trên cả thành phố Tùng Giang, kẻ đi được loại xe này chắc chắn không giàu thì cũng quý. Lúc này trên xe có 3 người bước xuống. Tất cả đều mặc vest đen, khí thế hưng hực. Người dẫn đầu tầm 40 tuổi, 2 người còn lại tầm hơn 20 tuổi. Xem phim à? Cậu là ông chủ à? Ở đâu đến đây? Dân anh em trong vùng đây. Hỏi cậu chút chuyện. Mấy ngày gần đây cậu có thấy gã thanh niên nào để tóc bím không? Hẳn là một người đàn ông đang bị thương. Vào thập niên 80 bỏ ra 3.000 tệ mở tiệm đầu băng làm ăn. Không ngờ ngày đầu tiên đã có đại ca giang hồ tìm tới. Nghi ngờ trong tiệm của tôi đang giấu người hắn tìm. Theo như mô tả của vị đại ca đó, tôi biết kẻ đang nằm sau tiệm chính là tiểu biện tử. Chính là người mà gã đại ca đó đang tìm. Nhưng tôi không định tiết lộ tung tích của hắn, chỉ vì tôi cảm thấy tiểu biện tử trên người ẩn chứa những điều không bình thường. Tiết tập trước, chưa từng thấy. Khu đường số 3 này của chúng tôi ấy mà, tôi thật sự chưa từng thấy thằng đàn ông nào để tóc bím cả. Gã đàn ông rõ ràng không tin lời Lý Bảo Bảo nói. Bắt đầu quan sát kỹ xem Lý Bảo Bảo có nói dối không. Được rồi, chưa thấy thì thôi vậy. Chúng tôi vào tiệm của cậu dạo một vòng được chứ? Muộn rồi. Chúng tôi không xem phim. Tham quan một chút không được sao? Không cho tham quan. Vị đại ca giang hồ không nói gì thêm, lùi lại một bước. 2 gã đầu đinh bên cạnh lập tức tiến lên. Cho mày mặt mũi rồi đấy nhỉ? Mẹ kiếp tránh ra. Bọn tao vào xem chút thôi, muốn kiếm chuyện à? Anh em ơi, mau lại đây. Theo sau một tràng quát tháo hung hãn, Lượng Tử dẫn theo một nhóm bạn bước ra. Đậu xanh, định dọa ai đấy? Gì đây, cậy đông hiếp yếu à? 2 gã đầu đinh thấy nhiều người kéo ra như vậy, không những không sợ hãi, ngược lại còn tỏ ra phấn khích hơn. 3 đứa tụi mày nghe cho kỹ đây. Xem phim thì tôi chào mừng, còn nếu muốn đến đây gây hấn, tôi đảm bảo bọn mày không rời khỏi đường số 3 được đâu. Gã đại ca xã hội đứng sang một bên, ánh mắt đầy khinh bỉ nhìn nhóm Lý Tiểu Hổ. Có vẻ như trong mắt gã, hơn 20 con người này còn không đủ cho 2 đàn em của gã xử lý. Bỗng nhiên Lý Bảo Bảo kinh hãi nhận ra, tay của 2 gã đầu đinh trước mặt đều đặt ở vị trí trước ngực. Đồ chơi, 3 gã mặc vest này chắc chắn là tay sai của đại lão nào đó rồi. Xem ra tiểu biện tử bị chúng làm bị thương. Chúng tới để trả thù. Ông chủ quý tính là gì? Tôi họ Lý, được rồi chứ? Không có gì, người đàn ông trung niên gật đầu, rồi quay người bỏ đi. 2 gã tay đặt trước ngực, dùng ánh mắt hung tợn lừa một cái. Bảo Bảo nhìn bọn chúng quay đi, bước chân vững chãi và không chút hoảng loạn. Lượng Tử thấy không đánh nhau nữa, cũng chẳng để tâm mấy, liền gọi mọi người vào nhà tiếp tục xem phim. Lý Bảo Bảo một mình đi về phía hậu phòng. Anh nhất định phải hỏi cho rõ tiểu biện tử rốt cuộc là hạng người nào, không thể rước họa vào thân tùy tiện được. Nhưng khi Lý Bảo Bảo đến hậu phòng, lại chẳng thấy bóng dáng tiểu biện tử đâu. Thằng nhóc này chạy mất rồi sao? Lý Bảo Bảo giờ khóc giờ cười vì bực bội. Anh không phải mỉa mai chuyện hắn bỏ chạy, mà chỉ nghĩ là trước khi đi, ít nhất cũng phải chào mình một tiếng chứ. Tiểu biện tử rời đi được 3 ngày, Lý Bảo Bảo chẳng làm gì cả. Ngược lại là đại hán không chịu ngồi yên, ngày nào cũng kéo Lượng Tử đi tìm đồ chơi. Thời buổi này đồ chơi thực ra không khó tìm, cái khó là người ta căn bản không cho mượn. Bên phía Lý Bảo Bảo không có động tĩnh gì, nhưng bên phía Mã Quẻ Tử, tại đại bản doanh lại có 2 vị khách tìm tới. Nói chính xác hơn là 2 kẻ tàn phế. Tôn Cương và Lừa Tử trước đây quan hệ vốn bình thường, chỉ vì cả hai đều bị Lý Bảo Bảo đánh phế, nên giờ trở thành đôi bạn cùng cảnh ngộ, suốt ngày nhậu nhẹt bàn cách trả thù Lý Bảo Bảo. Hôm nay tìm đến địa bàn của Mã Quẻ Tử, cũng là vì họ nghe nói Mã Quẻ Tử mấy hôm trước vừa mới dằn mặt Lý Bảo Bảo, nên mới tìm đến muốn nhờ lão ra tay xử lý. Mã ca, nhờ anh giúp một tay. Vừa dứt lời, Tôn Cương và Lừa Tử lần lượt rút từ trong ngực áo ra một xấp tiền dày, không cần đếm cũng thấy được.
Đó là những sấp 1.000.000 tệ còn nguyên niêm phong. 2 sấp là tròn 2 vạn. Mã Quẻ Tử lập tức nở nụ cười, bởi vì lão đã đoán được họ muốn nhờ việc gì. Thật ra Mã Quẻ Tử vốn không muốn làm căng với Lý Bảo Bảo, nhưng không cách nào khác, người ta trả nhiều quá. 10 giờ tối, đột nhiên bị mất điện. Tiện đầu băng không thể tiếp tục kinh doanh, bất đắc dĩ. 3 người Lý Bảo Bảo định bày rượu ra uống. Vừa mới uống được một lúc, Trần Phong và Lưu Đại Long lần lượt bước vào. Có chuyện gì thế? Lý Bảo Bảo lên tiếng hỏi Lưu Đại Long, vì Lưu Đại Long trước giờ vốn là người ít khi tụ tập. Tôi bị nhà máy đuổi việc rồi. Vợ tôi còn đang đòi ly hôn nữa, mẹ kiếp. Đều là do lão Mã Quẻ đó hại tôi. Vừa nghe thấy tên Mã Quẻ Tử, mấy anh em đều im lặng. Dù sao hiện tại họ vẫn chưa đấu lại được lão. Báo ca, theo em thấy, chúng ta đi rình Mã Quẻ Tử đi. Thằng danh đó không thể lúc nào cũng có người đi theo được. Miễn là hắn không có đồ chơi, hắn chỉ là cái đồ vô dụng thôi. Tao thấy được đấy, chuẩn luôn. Chỉ cần bên cạnh Mã Quẻ không người không đồ chơi, bọn mình xử hắn dễ như trở bàn tay. Thôi đi, không dây vào hắn thì tốt hơn. Đám đó toàn lũ điên thôi. Coi chừng bọn nó dám lấy đồ chơi ra tiễn mình đi thật đấy. Nghe anh em nói xong, Lý Bao Bao không nói lời nào. Anh cũng đang cân nhắc xem có nên đi rình Mã Quẻ không. Lúc này Lưu Đại Long đập bàn đứng dậy. Lượng Tử, mày từ bao giờ mà nhát thế hả? Chẳng phải chỉ là lão Mã Quẻ thôi sao? Đi, tối nay anh em mình đi rình lão. Đến lúc đó tao sẽ ra tay trước. Ngay lúc này, cửa bị đạp tung ra. Đứa nào đấy? Lưu Đại Long đang cơn nóng giận, quay người đi thẳng ra phía cửa. Gã này bình thường vốn chẳng bản lĩnh đến thế. Vì dạo này gặp nhiều chuyện không may, nên rất muốn tìm ai đó để trút giận. Nhưng giây tiếp theo, từ ngoài sân vang lên tiếng van xin của Lưu Đại Long. Đại ca, đừng làm bậy mà. Có chuyện gì vậy? 4 người vội vàng chạy ra sân. Chỉ thấy trên đầu Lưu Đại Long đang bị một họng đồ chơi đen ngòm chỉ vào. Kẻ cầm đồ chơi không phải ai khác, chính là chiến tướng số 1 của Mã Quẻ, La Béo. Đứa nào dám cử động tao tiễn đi luôn. Chiến tướng khác của Mã Quẻ là Lão Hắc, cũng 5 năm đồ chơi chỉ vào nhóm Lý Bảo Bảo. Ha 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 ha. Bên ngoài cửa vang lên tiếng cười lớn, thấy Mã Quẻ tay cầm một món hàng nóng, mặt đầy vẻ ngạo mạn dẫn theo một đám người đi vào. Đừng tiễn tôi, không liên quan đến tôi. Lưu Đại Long vừa nãy còn đang oai phong lẫm liệt, vừa thấy Mã Quẻ dẫn theo đông người thế này, lại còn có 3 món hàng nóng, lập tức sợ đến mức mặt cắt không còn giọt xi dâu nào, chỉ còn thiếu nước dập đầu thôi. Mã Quẻ, rốt cuộc ông có ý gì hả? Bảo Bảo à, tôi cũng chẳng muốn bắt nạt các cậu đâu, nhưng không còn cách nào, nhận tiền người khác thì phải trừ họa cho người thôi. Ông làm việc cho kẻ khác sao? Lý Bảo Bảo lờ mờ đoán ra được rồi. Vậy thì hai người vào đi. Tôn Cương và Lừa Tử đã ngồi trên xe lăn, được người ta đẩy vào rồi. Hai tên lưu manh già này dù đã tàn phế, nhưng vẫn tỏ ra vô cùng kiêu ngạo. Lý Bảo Bảo, không ngờ tới đúng không? Thằng danh con, hôm nay mày xong đời rồi. Được rồi, Lý Bảo Bảo thấy chuyện đã đến nước này, cũng chẳng còn gì để nói nhảm nữa. Kẻ báo thù đã tới, vậy thì trận này chắc chắn phải đánh một phen. Đại hán, 3 người họ cũng không hề nào nùng đứng cạnh Lý Bảo Bảo. Lý Bảo Bảo, quỳ xuống cho lão tử. Quỳ xuống đi, tất cả quỳ xuống đi. Lưu Đại Long đang quỳ trên mặt đất, liên tục xua tay ra hiệu cho 4 người. Quỳ cái gì mà quỳ? Lúc nãy không phải ông ngoài lắm sao? Vừa thấy hàng nóng đã sợ xanh mặt rồi. Khốn khiếp, nếu mày là đàn ông thì đứng dậy đi. Chúng ta liều mạng với bọn chúng. Mày ghê gớm lắm đúng không? Muốn đăng xuất phải không? La Béo và Lão Hắc lần lượt chĩa họng đồ chơi vào đầu Lý Bảo Bảo và Trần Phong. Mày dám nổ súng không? Đại hán không biết là thiếu não hay thực sự gan lì, lúc này rồi vẫn còn trợn mắt quát tháo. Mày tưởng tao không dám à? Mã Quẻ Tử gầm lên một tiếng. Ngay lập tức, cả hiện trường im phăng phắc. Phía Lý Bảo Bảo có tổng cộng 5 người. 1 người đang quỳ, 3 người bị hàng nóng dí vào đầu. Tình cảnh này quá bất lợi cho họ. Mọi chuyện cứ thế rơi vào thế bế tắc. Mã Quẻ Tử quay đầu nhìn Tôn Cương và Lừa Tử, ý hỏi là có chắc chắn muốn xử lý mấy đứa này không? Đập nát Lý Bảo Bảo cho tao. Được thôi, Mã Quẻ Tử sau khi nhận được ám hiệu, liền chĩa họng đồ chơi về phía Lý Bảo Bảo. Ngay lúc mình cần treo sợi tóc, một tiếng bước chân dồn dập từ xa tiến lại gần. Đứa nào ở đây làm màu thế?
Đàn ông lăn lộn xã hội, đại ca cầm hàng nóng tìm đến cửa, tuyên bố rằng đã nhận tiền của người ta, muốn khiến họ hoàn toàn đăng xuất khỏi thế giới này. Người đàn ông biết hôm nay khó lòng thoát khỏi, chuẩn bị liều chết một phen. Ngàn cân treo sợi tóc, một gã để tóc bím dẫn theo hai người, chắn ngay trước mặt anh, giơ hàng nóng lên sẵn sàng. Ngay khi Mã Quẻ Tử định xử lý Lý Bảo Bảo, Tiểu Biện Tử dẫn hai người đứng chắn cho Lý Bảo Bảo. Tiểu Biện, Hổ ca, vẫn khỏe chứ hả? Mã Quẻ Tử vô cùng kinh ngạc, không ngờ bên Lý Bảo Bảo lại có hàng nóng. Bố mày là Mã Quẻ Tử đây, thằng danh con. Bất kể mày là ai, khôn hồn thì cút xéo ngay, không thì tao cho mày đăng xuất. Hừ, tôi là anh em tốt của Báo ca. Mày nghe cho kỹ đây, tao chỉ nói một câu, đứa nào không muốn hẹo thì cút ngay. Đây là cơ hội sống sót duy nhất của mày. Mày định chịu trận thay nó à? Tiểu Biện không nói thêm lời nào, mà cùng với hai người anh em của mình đồng loạt giơ hàng nóng trong tay lên. Làm cái gì đấy? Đừng có mà làm càn. Mau bỏ hàng xuống. Ngay lập tức, bên phía Mã Quẻ Tử náo loạn, bao gồm cả Mã Quẻ Tử, La Béo và Lão Hắc cũng làm hàng nóng. Bầu không khí vô cùng căng thẳng. Ngược lại, bên phía Tiểu Biện, ba người họ chỉ lặng lặng chĩa hàng, không một chút dao động hay sợ hãi. Đúng là kẻ liều mạng. Đó là lời nhận xét chuẩn xác của Lý Bảo Bảo về ba người. Mã Quẻ Tử cầm hàng nóng, toàn thân run lẩy bẩy. Hắn thực sự hoảng rồi. Dù trong tay có hàng, nhưng hắn chưa bao giờ dám nổ súng tác động ai. Mày tin tao tiễn mày đi luôn không? Tiểu Biện lạnh lùng thốt ra một chữ. Mã Quẻ Tử sắp sửa mất kiểm soát, ngón tay không ngừng run rẩy trên cò súng. Đoàng, tiếng súng vang lên, Mã Quẻ Tử ngã gục xuống đất. Kẻ cầm đầu băng trộm, tên trùm Mã Quẻ Tử, cứ như thế một cách đầy ngớ ngẩn, đã bị Tiểu Biện cho đăng xuất. Mọi người đều chìm trong kinh hãi. Hai tiếng súng nổ vang rền. La Béo và Lão Hắc cùng lúc ngã nhào ra sau, ngã vật xuống đất. Hai người anh em của Tiểu Biện tiến lên, tặng cho mỗi đứa một phát đồ chơi vào tay phải. Lúc này mới ngừng tay. Trong phút chốc, cả phòng chiếu phim như nổ tung. Đám đàn em của Mã Quẻ Tử bắt đầu loạn hết cả lên. Chúng hớt hải chạy tháo thân ra ngoài. Hiện trường để lại cái xác đã đăng xuất của Mã Quẻ Tử, cùng tiếng gào thét thảm thiết của La Béo và Lão Hắc. Dĩ nhiên, còn có hai kẻ đầu sỏ đang ngồi trên xe lăn, Tôn Cương và Lờ Tử. Cả hai đều sợ đến mức vãi cả da quần. Lý Bảo Bảo lúc này cũng sắp tè ra quần luôn rồi. Trọng Sinh xong anh đúng là có tàn nhẫn thật. Nhưng dù tàn nhẫn đến mấy, anh cũng không dám tiện ai đi cả. Thế mà trong cái lúc mơ hồ này, một kẻ không rõ lai lịch như Tiểu Biện lại giúp anh tiễn một mạng người. Chuyện này là sao chứ? Tiểu Biện, mày điên rồi sao? Sau khi Đại Hán, Lượng Tử và Trần Phong hoàn hồn lại, tất cả đều run cầm cập mà la hết. Ôi mẹ ơi, đừng tiễn tôi đi đại ca, tôi sai rồi. La Béo và Lão Hắc bị dính đồ chơi ở vai và đùi, đau đến mức nhe răng trợn mắt. Cuối cùng cũng phải mở miệng xin tha. Chúng tận mắt chứng kiến đại ca mình đã đăng xuất, còn đâu cái vẻ kiêu ngạo hống hách lúc trước nữa. Hai người anh em mà Tiểu Biện dẫn tới vẫn không thèm nói một lời nào, lao thẳng lên phía trước, tặng cho chúng một trận đòn tàn nhẫn. Trong những tiếng la hét xé lòng, La Béo và Lão Hắc đã bị đánh đến mức ngất xỉu nhân sự. Cứu mạng với Báo ca, tôi sai rồi. Báo ca tha mạng. Tôi không dám nữa đâu. Hai kẻ tàn phế ngồi trên xe lăn cũng phải lên tiếng cầu xin. Hai lão lưu manh này đúng là đen đủi. Khó khăn lắm mới bỏ tiền thuê người xử lý Bảo Bảo, ai dè lại đụng ngay hạng liều mạng như Tiểu Biện. Tiếp tục đánh, vừa đánh ngất xong, hai người anh em vừa hạ gục La Béo và Lão Hắc, quay ngoắt lại lao về phía Tôn Cương và Lão Vương trên xe lăn. Tội nghiệp cho Tôn Cương và Lão Vương. Đừng nói tới chuyện phản kháng, ngay cả sức để chạy trốn họ cũng không có. Chưa đầy một phút sau, Tôn Cương và Lão Vương cũng bị đánh cho ngất xỉu. Tiểu Biện, cậu đang làm cái gì vậy hả? Báo ca, Tiểu Biện. Gương mặt lạnh như tiền đó bỗng nở một nụ cười hiếm hoi. Người là do tôi xử lý, không liên quan một xu nào tới anh đâu. Tôi đã nói rồi, đứa nào dám lao với anh, tôi sẽ tiện nó đi luôn. Tôi, cậu. Lý Bảo Bảo thực sự không thốt nên lời. Mọi chuyện diễn ra quá đột ngột, nằm mơ anh cũng không ngờ tới chuyện này. Báo ca, anh em tôi còn chút việc bận, hôm nay không thể uống rượu cùng anh được rồi. Cảnh sát có hỏi thì anh cứ nói thật là được. Đi đây. Không đợi Lý Bảo Bảo kịp phản ứng, Tiểu Biện dẫn theo hai người anh em của mình
rời đi bằng cửa sau. Đúng là phường liều mạng. Không lâu sau cảnh sát đã tới. Xe cứu thương cũng đã đến. Nghe nói lúc đó cả khu đường số 3, ngoại trừ những người liệt giường không đi nổi, thì hễ ai còn đi được đều kéo đến xem. Bên ngoài phòng chiếu video người đông nghịt, đông tới mức nước chảy không lọt. Lý Bảo Bảo, Đại Hán, Lượng Tử, Trần Phong và Lưu Đại Long đều bị đưa lên xe cảnh sát. Nổ liên tiếp 5 phát súng. Một người đang xuất, mấy người trọng thương. Đây quả thực là một vụ đại án chấn động. Thấy cảnh sát và xe cứu thương đi xa, dân làng bắt đầu xôn xao bàn tán. Có chuyện gì vậy cả? Ông còn chưa biết sao? Mã Quẻ Tử hẹo rồi. Cái gì? Thật hay giả vậy? Tôi nghe nói là do một người anh em chí cốt của Lý Bảo Bảo làm. Sát thủ chuyên nghiệp từ nơi khác đến đó. Trời đất, một phát bay màu luôn, thâm thật. Đám đông hóng hớt thi nhau đồn thổi. Đúng là một đồn 10. Càng truyền tai nhau càng quá đáng, càng truyền càng thấy ly kỳ. Đồn cho đến tận sau này, cả khu đường số 3 gần như đã xác định Lý Bảo Bảo có mấy người bạn là tay chuyên nghiệp, loại tác động vật lý không gớm tay. Còn có một điều chắc chắn nữa, đó là Lý Bảo Bảo chắc chắn không ra ngoài được nữa rồi. Sau khi 5 người bọn họ bị đưa vào đồn, họ bị một ông sở trưởng họ Mã nhốt vào một căn phòng trống. Không có ai thẩm vấn, cũng chẳng ai động tay động chân, cứ thế bỏ mặc họ ở đó. Lưu Đại Long mếu máo, hoảng loạn tột độ. Bảo Bảo ơi, giờ tính sao đây? Đại Long, ông đúng là đồ vô dụng. Lúc phô trương thì giỏi lắm, đụng chuyện là nhát gan ngay. Nhìn cái bộ dạng quỷ dưới đất của ông lúc nãy kìa. Người ngợm to cao thế mà sao? Hèn hạ thế chứ lị, sợ cái gì chứ? Người cũng có phải do chúng ta xử lý đâu. Tôi thấy chúng ta mới là người bị hại. Chúng ta cũng đâu biết chuyện gì xảy ra. Em hơi sợ. Anh vợ Trần Phong mặt mũi đầy vẻ căng thẳng. Sợ cái gì chứ? Lý Bảo Bảo nãy giờ vẫn im lặng. Kể từ lúc bị nhốt vào đây, anh vẫn luôn suy nghĩ Tiểu Biện Tử rốt cuộc là hạng người gì, bản thân nên đối mặt với hắn thế nào, và đối mặt với cảnh sát ra sao. Sau đó Lý Bảo Bảo bị đưa vào phòng thẩm vấn. Người thẩm vấn anh chỉ có một mình Mã sở trưởng. May là Lý Bảo Bảo hả? Sắc mặt Mã sở trưởng trông rất khó coi. Người là do mày xử lý phải không? Hay là mày thuê người xử lý? Hoặc là nói xem đứa ra tay là đứa nào? Bọn chúng đang ở đâu? Tôi không quen biết. Mày nói không quen. Thằng danh, mày bớt giả điên giả khùng với tao đi. Mày mà không khai thật thì đừng hòng ra khỏi đây. Tôi nói này Mã sở trưởng, lúc đó có rất nhiều người chứng kiến. Ai xử lý người, ai ra tay, căn bản không cần tôi phải nói. Tôi là người bị hại, là Mã Quẻ Tử dẫn người đến tính xử tôi. Mày với thằng tóc bím đó rốt cuộc là quan hệ gì? Tôi thực sự không biết hắn. Bốc phét, cả đường số 3 này đều đồn ầm lên rồi. Tên Tiểu Biện Tử tiễn người kia đi là anh em tốt của mày, đúng không? Cứ cho là không phải anh em của mày đi, thì chắc chắn cũng là sát thủ mày thuê về. Đừng sợ nữa, các ông làm án thì phải nói chuyện bằng bằng chứng. Có bằng chứng thì cứ bắt tôi đi, không có bằng chứng thì phải thả người. Tôi chỉ nói đúng một câu thôi, tôi không quen kẻ tiếng người kia đi. Mã Sa giơ nắm đấm lên định đánh, nhưng hắn khựng lại một chút rồi hạ tay xuống. Mã Sa, tôi khuyên ông nên thả người đi. Lý Bảo Bảo rất tự tin rằng mình có thể ra ngoài, bởi vì nói thật lòng, mấy người bọn họ thực sự là nạn nhân. Thả người, thằng danh con, mày không biết gì sao? Tao là anh họ của Mã Quẻ Tử. Mẹ kiếp, tao nhất định sẽ không tha cho mày dễ dàng đâu. Trong cái xã hội những năm 90 lăn lộn giang hồ ấy, đại ca ra giá 20 vạn để tên lưu manh nhỏ giúp mình liên lạc với một người, báo cho đối phương biết nếu chịu dừng việc truy sát, hắn sẵn sàng chi 20 vạn để giải quyết êm đẹp. Dù tên lưu manh nhỏ sảng khoái nhận lời, nhưng thực tế là tên lưu manh đó cũng chẳng quen biết gì vị đại ca kia, người mà hắn được yêu cầu liên lạc, còn khiến chính hắn cũng bị lún sâu vào rắc rối. Tiếp tập trước, mày đã tiện em họ tao ra đi, sao tao có thể tha cho mày được? Lý Bảo Bảo ngẩn người. Anh chỉ nghe nói Mã Quẻ Tử có người quen trong đồn, nhưng không ngờ quan hệ lại cứng đến mức này. Lúc này, một cảnh sát bước vào phòng thẩm vấn. Đồn trưởng, mời ông ra ngoài một lát. Mẹ kiếp, mày đừng có vội. Tao sẽ từ từ xử lý mày. Nếu mày không khai ra tung tích của thằng Tiểu Biện Tử,
Mày đừng hòng mà ra khỏi đây. Đe dọa xong, Mã Sa liền bỏ đi. 10 phút sau, Lý Bao Bao được thả. Cả Đại Hán và mấy người kia cũng được thả ra. Chỉ thấy ở cửa đồn cảnh sát, Mã Sa và một người đàn ông tầm hơn 40 tuổi đang nói cười vui vẻ. Phiền ông về nhắn lại với Triệu lão bản, cứ nói là chúng tôi nhất định sẽ chấp pháp công minh, sẽ không bỏ sót bất kỳ kẻ gian nào, cũng sẽ không để người tốt bị oan. Đúng vậy, đúng vậy. Nhưng khi Lý Bao Bao nhìn thấy diện mạo của người đàn ông trung niên đó, anh lập tức ngẩn người tại chỗ. Chẳng phải đây là người hôm qua đến tiệm đầu băng tìm Tiểu Biện Tử sao? Sau khi chào tạm biệt Mã Tắc, người đàn ông trung niên đi thẳng về phía Lý Bao Bao. Thật ngại quá, tôi đến hơi muộn, để Lý tiên sinh phải chịu khổ rồi. Lý tiên sinh, chắc anh không quên tôi rồi chứ? À, tôi nhớ ông. Ha ha ha, nhớ là tốt rồi. Lần trước gặp mặt, người của tôi không biết điều, đã mạo phạm Lý tiên sinh, mong anh rộng lượng bỏ qua cho. Cứ yên tâm, chuyện của Tiểu Biện Tử sẽ không có ai đến tìm các anh nữa đâu. Lý Bao Bao ngẩn người, cuối cùng cũng hiểu rõ tại sao họ được thả. Thì ra là vậy. Là ông đã đưa chúng tôi ra ngoài sao? Vị đại ca này, ông là ai vậy? Tại sao lại giúp? Tôi họ Ngũ, nếu Lý tiên sinh không chê, cứ gọi tôi một tiếng Ngũ ca là được. Chào Ngũ ca. Đối phương đã chủ động bày tỏ thiện chí, Bao Bao đương nhiên sẽ không biết điều. Bao Bao huynh đệ, ông chủ của chúng tôi muốn gặp cậu một lần, cậu nhất định phải nể mặt đó nha. Ông chủ của các người là ai? Đến nơi rồi sẽ biết thôi mà. Sau đó Lý Bao Bao nói qua với nhóm Lượng Tử, rồi đi theo xe của Ngũ ca vào trong thành phố. Bên trong phòng bao của một câu lạc bộ tư nhân, Ngũ ca đưa Lý Bao Bao đến gặp người mà ông ta gọi là ông chủ. Thưa sếp, đây chính là Lý Bao Bao. Đây là ông chủ của tôi, họ Triệu, Triệu Thái Đấu. Chào ông, tôi là Lý Bao Bao. Lý Bao Bao có chút bồn chồn. Dù sao thì cộng cả hai kiếp người lại, đây cũng là lần đầu tiên được một vị đại lão bản có khí chất mạnh mẽ mời cơm. Hơn nữa người ta còn rất thân thiện với mình, thậm chí có thể nói là rất tôn trọng. Sau đó Ngũ ca đi ra phía cửa. Hiện trường chỉ còn lại Lý Bao Bao và Triệu Thái Đầu. Sau khi mỗi người làm một chai mao đài, tử lượng của cậu ấy cũng sắp chạm giới hạn rồi, uống nữa là gục thật đấy. Hơn nữa cậu ấy rất muốn làm rõ, một nhân vật tầm cỡ như đối phương tại sao lại khách sáo với mình như vậy. Mong anh hãy nói cho tôi biết đi, tại sao anh lại đối xử với tôi như thế? Triệu Thái Đầu châm một điếu thuốc, gương mặt hào sảng thoáng hiện lên vài phần sầu muộn. Tôi ấy à, trước đây có một kẻ thù, tôi và hắn đã giao tranh rất nhiều lần. Cuối cùng tôi đã thắng, đánh cho hắn phải chạy ra nước ngoài. Vốn dĩ tôi tưởng chuyện này đã qua rồi. Đã bao nhiêu năm trôi qua rồi, bây giờ tôi cũng đã làm kinh doanh, không còn đâm chém nữa, hắn cũng sẽ không tìm tôi đâu. Sự thật chứng minh, hắn quả thực không thể đến tìm tôi nữa, vì hắn đã đăng xuất rồi. Đã ra đi, không sai. Chính vì hắn đã đăng xuất, nên rắc rối của tôi mới ấp tới. Hắn đã khuất, nhưng hắn có một thằng con trai, mấy năm nay đột ngột về nước. Thằng con đó của hắn hung hãn lắm. Tôi nói này đại ca, với thân giá và địa vị hiện tại của anh, cho dù con hắn có về báo thù, anh cũng đâu đến mức phải sợ hắn chứ. Cậu em nói đúng, đáng lẽ ra là tôi không sợ, nhưng thằng con hắn từng lăn lộn trên chiến trường đấy. Khốn khiếp thật. Tôi bây giờ là người làm ăn, phòng không nổi hắn đâu. Lý Bao Bao có chút hiểu ra, người làm ăn thì có tiền, nhưng họ sợ nhất là bị tác động vật lý ngầm. Vậy nên chú Bao Bao à, hôm nay tôi đặc biệt mời chú tới, chính là muốn nhờ chú giúp một tay. Đại ca, anh đề cao tôi quá rồi, cùng lắm tôi cũng chỉ là kẻ tầm thường thôi. Tôi thì giúp gì được cho ông chứ? Cậu giúp được đấy. Kẻ muốn xử lý tôi có một tên tóc bím. Lý Bao Bao đột nhiên trợn tròn đôi mắt. Tôi đã bảo là cậu giúp được mà. Đến lúc này Lý Bao Bao cuối cùng đã hiểu ra, vì chuyện của Tiểu Biện Tử nên mọi thứ đều hợp lý. Ai quen Lý Bao Bao cũng đều biết, là một người buộc tóc bím đã giúp anh tiễn Mã Quẻ Tử đi. Vị Triệu lão bản Triệu Thái Đấu này chắc chắn là nghĩ rằng Lý Bao Bao và Tiểu Biện Tử thực sự là anh em tốt, nhưng thực tế hai người họ còn chẳng có cách nào liên lạc. Bao Bao hiền đệ, tôi thực sự không phải sợ tên tóc bím đó.
Nhưng tôi thực sự không muốn đôi co thêm nữa. Cậu giúp tôi nhắn với cậu ta một lời đi. Người anh em à, cậu đừng từ chối nhé. Yên tâm, tôi sẽ không để cậu giúp không công đâu. Đợi chuyện em xuôi tôi sẽ hậu tạ cậu. Được rồi, chẳng phải chỉ là nhắn một lời sao. Cũng chẳng có gì to tát cả. Đợi khi cậu gặp được tiểu biện tử, hãy chuyển lời tới cậu ta. Tôi bỏ 20 vạn để hắn tha cho tôi một mạng. 20 vạn, đây là năm 85 đó. Thời này hộ vạn tệ đã được coi là đại gia rồi. Xem ra Triệu Thái Đấu thực sự sợ tiểu biện tử rồi. Nếu không láo cũng chẳng đưa ra cái giá cao như vậy. Nếu cậu ta chê ít, tôi còn có thể thêm tiền. Chỉ cần sau này không tìm tôi gây phiền phức là được. Được, hơn 3 giờ chiều. Tiệc rượu tan. Muka lại lái xe, đưa anh về lại tiệm đầu băng. Sau đó lại đưa cho anh một chiếc phong bì. 1 vạn tệ không thiếu một xu. Đúng chất đại gia. Ông chủ câu lạc bộ Triệu Thái Đấu. Đồ chơi lão đã nhận rồi. Ông chủ, tôi cứ phân vân mãi liệu có cần thiết vậy không? Tên tóc bím đó dám ra tay với ông thiệt hả? Hắn chẳng có gì là không dám cả. Vậy cũng đâu cần đưa hắn 20 vạn. Tiền mất rồi có thể kiếm lại. Mạng mà mất thì chẳng còn gì cả. Mọi thứ đều tan biến. Đường chúng ta đi còn dài lắm. Không thể vì một tên tiểu biện tử mà hủy hoại tương lai tốt đẹp sau này. Em hiểu rồi, nhưng ông chủ, liệu Lý Bảo Bảo này có thực sự khuyên được tiểu biện tử không? Thậm chí tôi còn thấy tiểu biện tử giúp hắn tác động người khác chỉ là sự cố hay trùng hợp thôi. Dù là sự cố hay trùng hợp đi nữa thì ngoài Lý Bảo Bảo ra, hiện tại tôi chẳng tìm được ai khác để nhờ vả. Cũng đúng thôi, anh ngu à. Tên Lý Bảo Bảo này không hề đơn giản. Hắn chỉ là một tên lưu manh nhỏ mà có thể bình thản ngồi uống rượu chén gió với tôi. Độ chín chắn không vừa đâu. Sau này nhớ dè chừng hắn một chút. Hừ, đồ lưu manh danh con. Vẻ mặt Triệu Thái Đấu lộ rõ sự khinh bỉ. Chỉ là một thằng nhãi danh thôi. Trước mặt tao mà còn bày đặt ra vẻ. Đêm đó đường số 3 lại chấn động. Trong khắp cả khu phố này, ai nấy đều nghĩ dù Lý Bảo Bảo không bị kết án thì cũng chắc chắn không dễ gì mà ra được. Thế mà Lý Bảo Bảo và anh em lại trở về một cách vô cùng nhẹ nhàng. Không một ai biết được tại sao anh họ của Mã Quẻ Tử lại bỏ qua cho Lý Bảo Bảo dễ dàng như vậy. Nhưng ai nấy đều cảm thấy Lý Bảo Bảo không hề tầm thường. Hắn ta chắc chắn là có tay trong ở trên rồi. Kể từ khi tiểu biện tử dùng một đồ chơi tiễn Mã Quẻ Tử đăng xuất, Lý Bảo Bảo đã xác lập vị thế đại ca số 1 ở đường số 3. Kể từ đó về sau, Đại Hán vẫn là Đại Hán của ngày nào. Lượng Tử càng trở nên tâm cơ, tàn nhẫn hơn, thậm chí là có phần cực đoan. Anh vợ Trần Phong thì càng hoành hoàng hơn trước. Lưu Đại Long vốn yếu thế này đã hoàn toàn lột xác, trở thành thành viên nòng cốt trong băng của Lý Bảo Bảo. Bộ tứ Kim Cương chính thức được hình thành, báo hiệu Lý Bảo Bảo chính thức dấn thân vào con đường giang hồ. Trong cái thời đại mà lăn lộn giang hồ là có tất cả, vị đại ca xã hội vừa diễn màn anh hùng cứu mỹ nhân, ngay vào lúc hắn sắp chiếm được trái tim cô gái, nhưng lại bị tên tiểu lưu manh lén lao tới đâm một nhát, lướt cán vào bụng. Bảo ca, không ngờ là tao đúng không? Người đàn ông này Lý Bảo Bảo có quen biết. Mấy ngày trước, tên Nhất Đó Mao dẫn theo đàn em đến phòng chiếu video của Lý Bảo Bảo. Lúc đó, hắn vừa vặn đụng mặt Trần Tiểu Văn đang đi tìm Lý Bảo Bảo. Nhưng vì vóc dáng Trần Tiểu Văn quá nóng bỏng, trên người lại có nét cười cuốn hút không cưỡng lại được, tên đó đã tiến tới bắt chuyện và làm nhục cô. Đàn em ở tiệm video thấy đại tàu bị xúc phạm, liền lao vào tần cho hắn một trận tơi bời. Không ngờ hôm nay lại gặp nhau ở đây, lại còn chơi ác thế này. Có cần thiết không? Có cần ra tay tàn độc vậy không? Lý Bảo Bảo, mày mẹ nó đã đánh tao, tao đương nhiên phải báo thù rồi. Với lại tao muốn làm đại ca. Ở khu vực đường số 3 này, chỉ cần xử được mày, tao mẹ nó sẽ là đại ca. Lý Bảo Bảo bỗng nhiên cười cuồng loạn. Nhất Đó Mao nhìn Lý Bảo Bảo cười như vậy, trong lòng không khỏi rùng mình. Bất ngờ Lý Bảo Bảo rút ra con dao găm mang theo người, đem lưỡi dao dài gần 20 phân đó đâm một phát cực chuẩn và hiểm vào bụng Nhất Đó Mao. Còn muốn nữa không hả? Nhất Đó Mao cũng là kẻ lì lợm, không hề kêu đau lấy một tiếng. Cả hai rút con dao đang cắm trên bụng đối phương ra, rồi lại đâm vào lần nữa. Màn biểu diễn của cả hai thực sự kịch tính. Đám người bên cạnh nhìn mà há hốc mồm. Còn nữa không? Nhất Đó Mao không nói gì. Hắn sợ rồi. Sau đó,
Lý Bao Bao lại đâm thêm một dao nữa. Còn Nhất Đó Mao lại chẳng còn dũng khí để giơ tay lên lần nữa. Hắn đã bị sát khí của Lý Bao Bao trấn áp hoàn toàn. Em phục rồi đại ca, mẹ nó. Sự đẹp chúng nó. Tứ đại kim cang của Lý Bao Bao dẫn theo đàn em, lao thẳng vào đám đàn em đối phương. Chỉ 5 phút là giải quyết xong trận chiến. Trong bệnh viện, 1 tiếng sau, Lý Bao Bao được đẩy ra khỏi phòng phẫu thuật. May mà không trúng vào nội tạng. Căn bản là không hẹo được đâu. Trần Tiểu Văn tới chỉ biết rơi nước mắt. Lão Lý cũng tới rồi. Ông ngồi trước cửa phòng bệnh hút hết 2 điếu thuốc. Biết con trai không nguy hiểm tính mạng liền đứng dậy bỏ đi. Lão bản tiền của quán bar cũng đến, còn mang theo tiền. Dù sao Lý Bao Bao cũng là đại ca xã hội. Lại xảy ra chuyện trên địa bàn của lão, nếu lão không bỏ chút tiền ra thì sợ sau này sẽ gặp rắc rối. Trong phòng bệnh, Lý Bao Bao đang nằm yếu ớt trên giường. Tuy bị thương không hề nhẹ, nhưng hắn rất tận hưởng cảm giác sướng dân khi làm đại ca. Màn thể hiện cực ngầu của hắn ở quán bar khiến đám lưu manh có mặt ở đó không ai là không nể. Phục sát đất và thề sẽ quyết tử theo chân báo ca. Cảnh sát có tới không? Không tới, dù vụ ẩu đả gây náo loạn khá lớn. Tuy có 2 người bị thương nặng và 1 người vẫn chưa rõ sống hẹo, nhưng trong tình trạng không có ai báo án. Phía cảnh sát dù có nhận được tin thì cơ bản cũng sẽ không chủ động can thiệp. Tầm hơn 2 giờ sáng, Nhị Cát Tử, đại ca khu cầu sắt của Nhất Đó Mao đã tới. Nhị Cát Tử từng uống rượu với Lưu Đại Long ở cầu sắt. Tuy không hẳn là bạn bè, nhưng ít ra cũng có quen biết nhau. Ý gì đây Cát Tử? Đại Long, anh em Tiểu Mao của tôi vẫn đang cấp cứu. Tôi đến thăm nó chút. Không có vấn đề gì chứ? Ông chỉ đến để thăm Tiểu Mao thôi sao? Chứ còn làm gì được nữa. Đây là địa bàn của các ông mà. Các ông còn sợ tôi tác động thêm cho Lý Bao Bao à? Đó là ông cũng không dám đâu. Bên ngoài phòng hồi sức tích cực. Sau khi trao đổi với bác sĩ, Nhị Cát Tử mới thở phào nhẹ nhõm. Nhất Đó Mao tuy bị thương rất nặng, nhưng cơ bản là không đăng xuất được. Sau đó Nhị Cát Tử quay người đi tới chỗ Lưu Đại Long. Lý Bao Bao đâu rồi? Ông muốn làm gì? Lưu Đại Long có chút căng thẳng. Đại Long à, mợ nói chứ ông đừng có xoắn. Sẽ không làm gì Lý Bao Bao đâu mà. Với tư cách là đại ca của Tiểu Mao, để xảy ra chuyện này, tao cũng nên gặp đại ca của tụi mày chứ. Được, tôi dẫn anh đi. Lưu Đại Long thích làm màu, nhưng chẳng dám lên mặt với Nhị Cát Tử. Thế là gã dẫn Nhị Cát Tử vào phòng bệnh của Lý Bao Bao. Nhị Cát Tử không mang theo đàn em vào phòng. Vừa vào đã bị đại hán kề dụng cụ vào cổ. Kỹ năng không vừa đâu. Mày còn dám vác mặt đến đây à? Lượng Tử và Trần Phong cũng rút dụng cụ từ trong người ra, hăm chằm nhìn Nhị Cát Tử như hổ rình mồi. Cảnh tượng sắp sửa mất kiểm soát. Lúc này đại tẩu Trần Tiểu Văn lên tiếng trước. Để anh ta qua đây. Điều gây sốc là Trần Tiểu Văn cũng lấy ra một dụng cụ trên tay. Có chuyện thì nói đi. Vậy tôi nói thẳng luôn. Bất kể là vì lý do gì, người đường số 3 các người đã đánh anh em của tao. Còn xin nữa tiễn Tiểu Mao đăng xuất. Làm đại ca như tao cũng cần một lời giải thích chứ. Anh nói tiếp xem nào. Tiểu Mao là chiến tướng tâm phúc của tao. Các người ít nhiều cũng phải bồi thường chút tiền chứ. Bồi thường bao nhiêu? 1 vạn tệ chắc không nhiều chứ. Ha ha, 1 vạn tệ của thực không nhiều. Nhưng Lý Bao bảo tôi không có thói quen đền tiền cho kẻ khác. Thế này đi Nhị Cát Tử, anh đổi cách nói khác đi. Không đền tiền thì làm gì được nhau. Không đền thì tao sẽ đập nát tiện đầu băng của mày trước. Sau đó đập luôn cái vũ trường kia, rồi tiễn mày lên đường. Nhị Cát Tử đúng là số má thật. Ngay trên địa bàn của người ta, dưới sự đe dọa của mấy chục tên lưu manh, trước mặt tứ đại kim cang, tại hiện trường mà 3 trong số họ đang cầm dụng cụ, mà vẫn dám thốt ra những lời ngạo mạn như vậy. Được lắm Nhị Cát Tử. Nhìn cho kỹ mặt tao đây này. Nhìn tao giống kẻ dễ bị dọa lắm mà. Biến đi, tao đợi mày tới tiễn tao đấy. Mày chắc chắn chứ? Vẫn là câu đó. Mày nhìn kỹ tao đây. Thấy tao giống kẻ dễ bị dọa không? Tao đợi mày. Mày giỏi đấy. Đúng 10 giờ tối mai tao sẽ đến đập nát cái phòng chiếu video của mày. Cứ việc gọi người đi. Mày mà gọi ít người quá thì chẳng có gì thú vị đâu. Sau khi Nhị Cát Tử đi rồi, trong mắt Trần Tiểu Văn ánh lên cái nhìn đầy sát khí. Lượng Tử, dạ chị dâu. Chú bảo anh em về nhà hết đi. Đây là bệnh viện. Tụ tập ở đây sẽ làm ảnh hưởng đến bệnh nhân khác. Nói với anh em về nhà dưỡng sức cho tốt. Tối mai chúng ta sẽ làm một trận lớn đấy. Lượng Tử cảm thấy hơi rùng mình, vô thức nhìn về phía Lý Bao Bao trên giường bệnh.
Lý Bảo Bảo gật đầu, cứ nghe theo lời chị dâu đi, anh vợ. Sao nào, anh quen biết rộng mà. Anh đi mượn xe ba gác đi. Mượn được bao nhiêu hay bấy nhiêu? Nếu không mượn được thì bỏ tiền ra thuê. Trước 8 giờ tối mai, anh phải kiếm được ít nhất 10 chiếc xe ba gác đây. À cái gì mà á, đi ngay đi. Trần Phong lờ mờ rời đi. Đại hán, có em. Chị dâu cứ dặn dò à, sau khi trời sáng, chú hãy đến mấy cửa hàng bách hóa, mua đủ cho chị 100 chiếc áo lót. Rõ à, đại hán là nghe lời nhất. Chẳng thèm hỏi lý do tại sao. Anh Long, em dâu nói đi. Anh Long là người có máu mặt nhất ở đường số 3. Sáng mai anh hãy bắt đầu tập hợp người. Tìm cho em ít nhất 100 anh em dám liều mạng. Cứ nói là anh Bảo muốn xử lý bọn kia. Chuyện tìm người cứ để anh lo. Anh Long, khi tìm người anh hãy nói một tiếng. Chúng ta không để anh em làm không công. Bất cứ ai sẵn sàng giúp Bảo Bảo xử lý bọn kia, mỗi người sẽ được nhận 10 tệ. Coi như là tiền thuốc nước thôi. Được thôi, Trần Tiểu Văn lúc này trông như một đại tỷ thực thụ, vẻ mặt vô cùng quyết đoán. Cô ấy liên tiếp đưa ra mấy mệnh lệnh rõ ràng. Rất nhanh sau đó, trong phòng bệnh chỉ còn lại Lý Bảo Bảo đang ngơ ngác và một Trần Tiểu Văn đầy khí chất ai phong. Chị dâu à, chị đỉnh thật đấy. Vợ của ông không phải dạng vừa đâu. Sáng sớm ngày hôm sau, Lưu Đại Long dựa vào cái khí chất hay ra vẻ của mình đã tụ tập hơn 100 người trước cửa tiệm đầu băng. Có người nói đại tàu sẽ chi mỗi người 10 tệ, nhưng đến cuối cùng tất cả mọi người đều không lấy tiền, đều sẵn lòng đi đánh chiếm cầu sắt lớn. Phải nói là từ khi Lý Bảo Bảo thành đại ca đường số 3, Lưu Đại Long có thay đổi gì không? Thì đó chính là càng biết cách ra vẻ hơn rồi. Hơn 12 giờ trưa, bên ngoài phòng bệnh của Lý Bảo Bảo có một mi thiếu nữ trẻ trung xinh đẹp tìm tới. Rất rõ ràng, đây chính là cô gái mà Lý Bảo Bảo đã cứu tối hôm đó. Sao em lại tới đây? Chào báo ca. Em đến xem anh thế nào rồi? Bạch Tịnh lo lắng đến mức nói lắp bắp hồi lâu. Anh không sao. Bảo Bảo, bạn anh à? Tối qua ở vũ trường của Lão Tiền, đàn em của Nhất Đóa Ma có ý đồ xấu với cô gái này. Anh chỉ giúp cô ấy chặn lại một chút thôi. Muốn làm anh hùng cứu mỹ nhân sao? Thôi mà vợ, đừng quậy nữa. Báo ca, em phải hỏi thăm khắp nơi mới biết anh ở bệnh viện này. Em cũng không biết phải cảm ơn anh thế nào. Hay là để em trả tiền viện phí nhé. Cô bé, cảm ơn em nhé. Bảo Bảo nhà chị không thiếu chút tiền viện phí này. Chỗ này khá lộn xộn. Không có việc gì thì em về đi. Chị dâu, xin chị đừng hiểu lầm em. Em thật lòng đến để cảm ơn báo ca thôi. Cô bé về đi. Trần Tiểu Văn vẫn luôn cười hì hì, giọng điệu không hề gay gắt, nhưng lại toát ra một luồng khí thế mạnh mẽ. Vậy em xin phép đi trước. Chào chị dâu. Báo ca, anh giữ gìn sức khỏe nhé. Sau khi Bạch Tịnh rời đi, Trần Tiểu Văn bỗng nhiên cười khúc khích. Em làm cái gì vậy chứ? Người ta là cô gái nhỏ mà bị em đối xử như thế. Sắp khóc đến nơi rồi. Sao nào, ghen rồi à? Sợ cô bé đó nhắm trúng anh sao? Xét về diện mạo hay vóc dáng, Trần Tiểu Văn tôi đây chưa từng sợ ai nhé. Hơn nữa, nhìn cái bộ dạng ngắc ngoài này của ông xem. Người đẹp như người ta mà thèm để mắt tới ông chắc? Cái đó thì chưa chắc đâu. Hai người đấu khẩu một hồi, cuối cùng Lý Bảo Bảo mới đi vào vấn đề chính. Tối nay em dẫn đội. Chắc chắn phải là em rồi. Được thôi, em đi bảo người ta kiếm một chiếc xe lăn đi. Anh không trực tiếp động thủ được, nhưng anh nhất định phải có mặt. Đó chính là khí thế. Được, tầm hơn 8 giờ tối, Trần Văn Văn đẩy Lý Bảo Bảo người quấn đầy băng gạc, vết thương vẫn còn thấm xi dâu, đi đến trước cửa phòng chiếu video. Lúc này ngay vị trí hàng đầu trước cửa phòng chiếu, có khoảng hơn 100 anh em đang đứng đó. Thấy Lý Bảo Bảo đã đến. Anh em đến đông quá. 4 người tụi em đã chọn ra hơn 100 người quen. Toàn những tay dám làm dám chịu, nhưng ai cũng đòi đi theo bằng được. Vậy thì đi hết đi. Đi đâu cơ? Lý Bảo Bảo thắc mắc quay sang nhìn Trần Văn Văn. Tấn công cầu sắt lớn,